Cái xe cứu thương này sao còn chưa tới? Các ngươi có ai là bác sĩ không? Chỉ cần có thể cứu Dương lão, muốn bao nhiêu thù lao ta đều cho. Dương lão, Dương lão, ta xem thử. Ngươi là bác sĩ của bệnh viện nào? Ta sao chưa từng gặp ngươi? Ta không phải bác sĩ. Hồ đồ, không phải bác sĩ. Ngươi vào đây làm gì chứ? Muốn nổi tiếng đúng không? Hay là thấy ta dễ lừa tiền? Muốn lừa chút tiền? Cút. Dương lão, đứng lại. Làm hại người rồi muốn chạy sao? Không có cửa đâu. Dương lão, không được vô lễ. Dương lão, vừa rồi chính là tên khốn này muốn hại ngài. Câm miệng. Dương lão, vị tiểu huynh đệ này, xin hỏi tôn danh là? Tại hạ Tiêu Hằng. Thì ra là Tiêu huynh đệ. Dương lão, ngài làm gì phải xưng huynh gọi đệ với tên khốn này? Hắn là cái thá gì chứ? Câm miệng. Còn ngươi là cái thá gì? Từ giờ trở đi, ngươi không được nói gì cả. Vâng. Tiêu huynh đệ, cảm tạ huynh đã cứu mạng lão phu. Tấm lệnh bài này nhất định phải nhận cho bằng được. Sau này nếu có việc cần đến Dương mỗ, tôi nhất định sẽ tận lực. Ngài khách sáo rồi. Không ngờ ông ấy lại là người đứng đầu Dương gia trong tam đại gia tộc. Cáo từ. Đồ ngu, tổ tông này mà ngươi cũng dám chọc. Nếu không phải ta thì mạng nhỏ của ngươi đã tiêu đời rồi. Hắn rốt cuộc là ai vậy? Thằng nhóc này lại xuất thân từ tộc Long Giận. Bản Long Ký, kẻ bề trên tộc Long Giận cuối cùng cũng xuất hiện. Bà nội, chúng con về rồi. Cô, chân cô, sao lại thế này? Xem ra 8 phần là do đàn bà này giở cho quỷ. Nghiên Nghiên, con có thể đi được rồi. Ba Tô, thật là tốt quá. Không ngờ ta đi công tác mấy ngày lại có chuyện vui thế này. Ba, đây là Tiêu Hằng, chính là cậu ấy đã chữa khỏi chân cho con. Chào ba. Mèo mù vớ cá rán thôi. Đừng có nói bậy. Ta lúc nào có thêm một đứa con. Ba. Chú hai, ngươi không biết sao, mấy hôm ngươi không có ở đây, con gái rượu của ngươi tìm cho ngươi một chàng rể tốt. Hắn là ai? Làm cái gì? Tiêu Hằng, tay trái trời sinh tàn phế. Nghe nói trong nhà còn có một bà già sắp tắt thở. Hai người các ngươi cũng coi như môn đăng hộ đối. Hồ đồ, con gái nhà ta sao lại gả cho ngươi? Cút ra ngoài cho ta. Cớ gì mà nuốt lời? Lúc trước là bà nội tự mình đồng ý. Mẹ hồ đồ rồi. Trước đây là trước đây. Bây giờ Nghiên Nghiên đã đi đứng bình thường. Dung nhan của nó trong cả thành đều là nhất nhì, nhất định có thể gả vào tam đại gia tộc. Vì sao lại gả cho một tên tàn phế? Phải đó, cho dù không gả vào thế gia đại tộc thì tùy tiện hầu hạ thiếu gia nào đó ngủ một đêm, không phải cũng có được nhiều việc sao? Tiểu Tú, ngươi liên hệ thử xem. Không vấn đề. Tìm vài lão già đấu giá, đêm đầu tiên còn có thể bán được giá tốt. Các người coi Nghiên Nghiên là cái gì mà ép cô ấy đi bán thân? Liên quan gì đến ngươi? Nhà họ Trương không được thì đến nhà họ Lý, nhà họ Lý không được thì đến nhà họ Vương. Chỉ cần nó còn ở nhà họ Tô một ngày, sớm muộn gì cũng phải đi bán. Tiêu Hằng là ân nhân của tôi tuyệt đối không phụ lòng chàng ấy. Ân nhân? Được. Nhà họ Tô chúng ta không nợ ân tình. 500 đồng này cầm lấy, rồi cút xéo đi. Cha, đừng đối xử với chàng như vậy. Con danh này, ngày tháng vinh hoa phú quý người không cần, lại cứ muốn đi theo một thằng nghèo rớt mồng tơi. Ngươi có hèn hạ không? Bất cứ ai cũng không được động vào. Người đàn bà của ta, ngươi cũng không ngoại lệ. Ngươi, Tiêu Hằng, đừng. Nói gì cũng vô ích. Chúng tôi đã đăng ký kết hôn rồi.
Cái gì? Không có sự cho phép của Tô gia. Ngươi thật to gan. Ly hôn ngay cho ta. Xảy ra chuyện gì vậy? Đông Cường, người rốt cuộc cũng đến rồi. Tô Nghiên đang cùng tên tàn phế kia làm ầm lên chuyện ly hôn. Ngày đại hỷ này thật xui xẻo. Bà nội, tôi biết bà thích đồ cổ. Đặc biệt, tôi đã tìm cho bà chiếc mũ thời dân quốc tặng cho bà. Mời bà xem. Tốt quá. Đứa nhỏ này thật có lòng. Bà nội, đồ không đúng. Có người muốn hãm hại bà đấy. Chiếc mũ chóp này là gấm Vân Nam Kinh chế tác. Nhìn là biết là đồ của nhân vật lớn từng đội. Đồ nhà quê. Mày biết cái gì? Bà, thằng tàn phế sao có thể sánh với Đông Cường được? Đồ tàn phế. Mày cưới con gái tao lấy gì mà hiếu kính bố vợ hả? Tôi không cần mấy thứ đó. Im miệng, con khốn. Đây là sính lễ của tôi. Dương môn sinh tử lạnh. Dương môn sinh tử lạnh. Đồ tàn phế. Tao thấy cái này chắc đặt trên mạng chứ gì. Nhìn nặng trịch, chắc tốn kha khá đấy. Để ra quay càng ngày càng chịu chi rồi. Dựa vào hắn mà còn đòi Dương gia nữa. Con cờ hó bên cạnh Dương lão gia còn có địa vị cao hơn hắn. Đồ bỏ đi vẫn là đồ bỏ đi. Khốn nạn. Suýt nữa thì tin rồi. Làm tôi mừng hụt. Ba, sính lễ con đưa ba rồi đấy. Bây giờ không cần. Sau này đừng có hối hận. Hối hận tôi là đồ bỏ. Tốt lắm. Tập đoàn Lưu Thị hiện tại đang tổ chức hội nghị đấu thầu. Nghiên Nghiên, chỉ cần con có thể giành được dự án này, ta không chỉ thừa nhận nó là con rể nhà họ Tô, hơn nữa còn đón các con về nhà cũ ở cùng. Thế nào? Tuyệt quá. Cảm ơn bà nội. Ai thèm ở cùng các người chứ. Tiêu Hằng, ngươi nói Lưu tổng có thể gặp ta không? Dĩ nhiên là được. Hổ uy đã sắp xếp rồi. Ngươi là khách quý, lên đó làm thủ tục cho có lệ là được. Lại vậy nữa rồi. Vâng. Đây không phải là sợ mất vui sao? Nói đùa thôi. Đây không phải là tên tàn phế sao? Ngươi tới đây thật là trò cười. Triệu Đông Cường, ngươi tới làm gì? Ta tất nhiên là tới đấu thầu. Lưu thiếu gia là bạn tốt của ta. Dự án này ta nhất định lấy được. Nghiên Nghiên, chỉ cần tối nay nàng đến khách sạn với ta, dự án này ta có thể cho nàng. Không cần thiết. Nghiên Nghiên, sao nàng nhẫn tâm vậy? Chẳng lẽ nàng quên rồi sao? Ta còn theo đuổi nàng mấy năm trời. Dĩ nhiên là nhớ. Ta vừa bị què, ngươi liền ở cùng với Tô Tú. Ngươi nói cái đức hạnh của ngươi, Tô Tú có biết không? Tô Tú, con nhỏ này tham tiền, hám lợi lại còn thích khoe khoang. Nếu không phải vì hôn nhân gia tộc, ta ăn giáp cũng không thể nào cưới cô ta làm vợ. Không ngờ ngươi vẫn còn là kẻ ngốc. Nghiên Nghiên, tuy rằng ta không thể cưới nàng, nhưng ta có thể nuôi nàng ở bên ngoài. Không sợ ta nói với Tô Tú sao? Tô Tú, con nhỏ đó chơi bời ở bên ngoài còn hơn cả ta. Biết đâu ba chúng ta còn có thể ở cùng nhau. Triệu Đông Cường, ta đã đem những lời ngươi nói đăng lên mạng xã hội rồi. Ngươi tự mình với Tô Tú từ từ giải thích đi. Xóa ngay. Cút. Khốn nạn. Ngươi lại là ai? Ngươi không thể chọc nổi đâu. Khách quý ở đâu? Triệu thiếu, ba tôi bảo tôi đón chính là anh. Dạ. Sao anh lại ở đây? Vay tiền thì không có, lao công thì còn một chỗ. Bọn chúng là một lũ. Lưu thiếu chào anh, tôi là Tô Nghiên. Hôm nay tôi đại diện tập đoàn Tô Thị đến quý công ty để bàn chuyện hợp tác. Muốn ký dự án của nhà họ Lưu. Được. Lau sạch sàn nhà cho ta. Vâng, để tôi lau.
Không phải cô. Tao muốn hắn lau. Không. Dùng lưỡi liếm. Không được để sót một chút nào. Mau liếm sạch. Mau liếm sạch đi. Tiêu Hằng. Rơi vào tay ta, cảm giác thế nào? Lưu thiếu, Tiêu Hằng có làm gì sai, làm gì không đúng? Tôi xin tạ lỗi với anh. Cũng được. Tô Nghiên, cô còn đẹp hơn Ngô Hiểu Mạn nhiều. Ngủ với ta một đêm, ta sẽ cho cô một dự án. Tao thấy mày chán sống rồi. Hổ Uy. Dạ. Mày lấy đâu ra gan hùm mà dám nói với tao như vậy? Lưu Thành Bân, dạo này sức khỏe thế nào? Lưng còn đau không? Chuyện của lão tử không cần mày lo. Bảo vệ, lên sự hắn cho tôi. Nữ thì giữ lại, tối nay lão tử hưởng dụng. Nam thì xử. Chuyện gì vậy? Không có gì đâu ba, xử lý mấy tên rác rưởi thôi. Ba Lưu Thành Bân. Thằng khốn, ngươi đón tiếp khách quý như vậy sao? Ta cả đời anh minh, sao lại sinh ra đứa ngu ngốc như ngươi chứ? Ba, khách quý không phải Triệu thiếu, Triệu cái con khỉ thiếu, hắn là cái thá gì? Cũng xứng để ta đích thân ra đón. Cút xéo, đừng để ta thấy mặt hắn nữa. Tô tiểu thư, đại giá Quang Lâm, tiếp đón chậm trễ. Khách quý là tôi. Tô tiểu thư, đây là dự án 100 triệu của tập đoàn Lưu Thị. Cô xem cụ thể chỗ nào chưa hài lòng. 100 triệu, ít quá hả? Thêm 100 triệu nữa nhé. Không, đã rất nhiều rồi. Vợ giỏi quá. Sau này nhà mình trông cậy cả vào em rồi. Đúng là Tiêu Hằng. Sau này anh cứ lo đẹp như hoa là được. Em sẽ lo kiếm tiền nuôi gia đình. Tuân lệnh. Không ngờ Long thiếu lại là một kẻ cuồng vợ. Xem ra muốn lân la gần gũi chỉ có thể tiếp cận từ phía phụ nữ thôi. Chuyện hôm nay cảm ơn Lưu thúc thúc. Tô tiểu thư khách sáo rồi, cứ gọi anh là được. Lưu tổng, Tiêu Hằng tôi xưa nay không mắc nợ ai. Sức khỏe của ngài có chỗ nào không ổn? Lưu tổng chắc là nhiều năm trước cơ thể bị nhiễm lạnh khiến hàn khí xâm nhập vào cơ thể. Đúng vậy, tôi là người phương Bắc. Hồi nhỏ ham chơi, rơi xuống hố băng, suýt mất mạng. Được cứu lên sau đó thì để lại bệnh căn. Tình trạng này khiến ngài thường xuyên đau như kim châm ở thắt lưng, lạnh đến khác thường, và không thể gần gũi vợ. Đúng là như vậy, hoàn toàn nhờ thuốc men duy trì mới sinh được con. Ngài nằm xuống để tôi xem cho. Thắt lưng thật sự không còn đau nữa, còn có một luồng hơi ấm lan tỏa. Long thiếu, tại hạ có một việc muốn nhờ. Con trai tôi dạo này sức khỏe không tốt, có thể làm phiền anh. Suy thận giai đoạn cuối, hiện đang rất cần ghép thận, hiện tại đang duy trì bằng cách lọc máu. Long thiếu, anh thật thần kỳ. Bệnh của cậu ấy anh không cần lo lắng, bởi vì Lưu Thành Bân hoàn toàn không phải là con trai của anh. Sao? Lão tử nhịn ngươi đã lâu rồi. Lừa đảo, giả mạo Long thiếu, không muốn sống nữa sao? Lão tử tiễn ngươi một đoạn. Câm miệng. Vừa mới chẩn đoán, tôi phát hiện anh phát bệnh lúc mới 7 tuổi. Ống dẫn tinh đã hoàn toàn bị tắc nghẽn, làm sao có thể có con trai được? Không tin thì cứ đi kiểm tra đi. Ba, đừng tin tên tàn phế khốn nạn này. Hắn ta chỉ là một kẻ lừa đảo. Đi, bây giờ đi bệnh viện ngay. Ba, bà nội, chúng con về rồi. Tập đoàn Lưu Thị đã ký hợp đồng rồi. Sao lại thế? Nghiên nghiên, con đã lập được đại công cho nhà họ Tô rồi. Đều là công lao của Tiêu Hằng nhà tôi. Đưa đây. Đưa cái gì? Hợp đồng chứ gì? Tên tàn phế kia thật sự coi mình là giỏi hả? Đông Cương nhà tôi đã nói, cậu ấy và thiếu gia nhà họ Lưu là bạn từ nhỏ. Cậu ấy sẽ thay tôi ký hợp đồng này. Nhất định là Lưu tổng coi Tô Nghiên là tôi nên mới chịu ký. Hèn chi, tôi còn tưởng cục giác này cũng có lúc phát sáng. Xem ra là tôi nhân từ đã đánh giá cao cậu rồi. Tiêu Hằng nhận vơ công lao của người khác, vui lắm sao? Cờ hó không bỏ được tật ăn rác. Không phải là Tiêu Hằng khám bệnh cho Lưu ca.
khám bệnh. Anh ta có chứng chỉ hành nghề y không? Nếu anh ta là bác sĩ thì tôi là Quan Âm. Cười đủ rồi, thì xem người ký là ai. Tại sao lại như vậy? Nghiên Nghiên, con gọi Lưu tổng là gì? Lưu ca. Anh ấy bảo tôi gọi như vậy. Nghiên Nghiên nhà tôi thông minh ra rồi, biết lợi dụng ưu thế của phụ nữ rồi. Vẫn là con gái tôi giỏi. Phụ nữ mà, chỉ là chuyện hai chân giang ra thôi. Gả vào tam đại gia tộc là chuyện sớm muộn. Đến lúc đó ba sẽ được ngẩng cao đầu. Mấy người nói bậy bạ gì vậy? Bề ngoài giả vờ như ngọc nữ thanh thuần, sau lưng lại đi ngủ với lão già, cướp mất việc làm ăn của Đông Cường nhà tôi. Tô Nghiên, cô thật ghê tởm. Tô Tú, cô nên mừng là tôi không đánh phụ nữ. Sao cậu còn chưa ly hôn? Tiêu Hằng, cậu định mặt dày đến bao giờ? Mấy người lại trở mặt. Tôi thà mất mạng cũng không ly hôn. Lại ép ta nữa, ta không sống nữa. Đừng. Nghiên Nghiên, con chính là cây hái ra tiền của ba mà. Thôi, cho nó ở lại nhà đi. Nhưng mà Tiêu Hằng, mỗi ngày con cũng phải làm việc của người hầu. Cảm ơn bà nội. Chịu thua rồi, là một con rùa xanh còn vanh váo tự đắc. Tô Tú, bình thường ngươi không xem mạng xã hội phải không? Triệu Đông Cường ngươi, cái đức hạnh này Tô Tú có biết không? Lão tử quan tâm đến con khốn đó sao? Tham tài thế lực lại còn ái mộ hư vinh. Nếu không phải vì hôn nhân gia tộc, ăn rác ta cũng không thể tìm nàng ta. Họ Triệu lại dám ghét bỏ ta. Ngươi không xong với lão nương đâu. Không biết kiểm điểm, chướng mắt. Không ai bảo ngươi ở đây ăn cơm cờ hó. Gần đây Triệu thiếu nhà ngươi không tìm ngươi. Tiêu Hằng, ngươi còn dám nói? Đông Cường đã giải thích với ta rồi, bản ghi âm là do ngươi ngụy tạo, muốn phá hoại tình cảm của chúng ta. Cút đi. Cái bản lĩnh ép trí thông minh của ngươi thật tốt. Nghe nói Long Giận gia tộc tái xuất giang hồ. Long Tôn có ý định để do con trai duy nhất Long Thiếu tiếp nhận chức vụ của ông. Vị Long Thiếu này là một nhân vật thần bí, không ai biết thân phận của hắn. Đều nói hắn thần công cái thế, dâu nứt đố đổ vách. Tất cả quyền quý trong thành đều vắt óc suy nghĩ, muốn kết giao với hắn. Đó là điều chắc chắn. Long Thiếu trẻ tuổi tài cao, tuấn tú đẹp trai, người không kính ngưỡng không nịnh bợ hắn, 8 phần là kẻ ngốc rồi. Không phải 8 phần, mà là 10 phần. Ai cho ngươi xen vào? Tô gia chúng ta bàn bạc việc, có chuyện gì của ngươi? Bởi vì ngươi hiếm khi nói được câu tiếng người. Tiêu Hằng, tuần sau tòa Long Giận sắp hoàn công. Nếu chúng ta có một chỗ đứng, Tô gia cũng có thể thăng cấp thành gia tộc nhị lưu. Việc cấp bách là trước tiên phải có được thẻ vào cửa lễ khánh thành, sau đó lại đạt được tư cách vào ở. Các ngươi thương lượng một chút, chuyện này ai đi làm? Bà nội, hay là con thử xem sao? Chỉ sợ lỡ đâu, nếu Long Thiếu vừa gặp đã yêu tôi. Bên Đông Cường, ngươi làm gì đó, đồ tàn phế. Mấy ngày không mắng chửi, leo lên nóc nhà lật ngói hả? Tiểu Tú, con yên tâm. Nếu con thật sự có thể bám víu Long Thiếu, chuyện từ hôn bên Triệu gia ta sẽ lo liệu. Ra là Triệu Đông Cường cũng chỉ là kẻ thay thế sao? Mẹ, Nghiên Nghiên nhà ta còn xinh đẹp hơn Tô Tú. Ta không đi. Ai bảo Tô Nghiên cứ khăng khăng một mực lập gia đình sớm? Con muốn để Long Thiếu nhặt giày rách sao? Đồ ngu ngốc không não. Đồ ngu đang mắng ai đó. Đồ ngu đang mắng người đó. Ngươi. Đông Cường đến khi nào vậy? Ta cũng vừa đến. Có chuyện gì gấp vậy? Bà nội, ta từ chỗ bằng hữu có được 2 tấm thẻ vào cửa tòa Long Giận, nhưng mà giá vé thì hơn 1.000 vạn. Tiền không thành vấn đề. Tiểu Tú, mau chuyển khoản. Thật là buồn ngủ gặp chiếu manh.
Triệu thiếu đúng là cơn mưa đúng lúc. Không giống như tên tàn phế nào đó, chỉ biết quét nhà lau bàn, chẳng có ích gì. Đều là cháu gái mà. Một đứa leo cao vinh danh dòng họ, một đứa lại tìm một tên phế vật, làm cả nhà thêm bực mình. Bà nội, bà đem ta so với tên tàn phế này, bà quá đáng lắm rồi. Nghiên Nghiên, con suy nghĩ cho kỹ đi. Hiện tại con rất hạnh phúc, con dám cãi lời. Nể mặt Nghiên Nghiên, ta gọi ông một tiếng cha, dám động vào nữ nhân của ta, ông có phải chán sống rồi không? Tiêu Hằng, dừng tay. Đó là cha ta, không phải chỉ là vé vào cửa sao? Ta không cần tốn tiền cũng có thể kiếm được. Hổ Uy, trong vòng 3 phút gửi một tấm thẻ vào cửa tòa Long Giận đến Tô gia, ngay lập tức. Thật thú vị. Ta thấy hắn ta là xem nhiều chuyện hào môn quá rồi, ảo tưởng bản thân có thể vào mặt người khác. Gia chủ Tô gia tiếp lệnh. Vâng lệnh Long thiếu. Đặc biệt mời Tô thị nhất tộc tham gia lễ khai mạc tòa Long Giận. Đây là vé vào cửa, xin nhận lấy. Lão thân tuân lệnh. Đông Cường, đưa đến nhanh vậy, ngươi thật lợi hại. Chuyện nhỏ, cứ giao cho ta. Khoan đã, vì sao vé vào cửa các ngươi lại giao cho người khác? Các ngươi là người mới đến, không nhận ra ta. Chúng tôi quả thật vừa mới nhậm chức, theo lệnh Long thiếu đến Tô gia. Ngươi là ai? Tiêu rồi, vừa rồi nhất thời nóng vội chưa nói rõ. Xin lỗi, điện thoại của quý khách đã... Xin lỗi, điện thoại của quý khách đã bị khóa. Xin lỗi. Mắc cười quá đi. Đồ tàn phế, người đang chơi cosplay ở đây hả? Nếu ta đoán không nhầm thì người diễn chắc là Long thiếu đúng không? Thần kinh. Tìm được cái loại con rể này thật đủ mất mặt xấu hổ. Tiền điện thoại cũng không trả nổi, còn giả bộ cái gì? Nghiên Nghiên, điện thoại của muội cho ta mượn chút. Long thiếu thuộc hạ sơ suất, vừa phái đi, không cần giải thích. Bắt đầu từ bây giờ, ta muốn toàn bộ vé vào cửa của Tô gia hủy bỏ. Sau lần trước, Nghiên Nghiên giận mấy ngày không để ý ta, hại ta buổi tối ngủ đều phải nằm đất. Về sau vẫn là không nên bại lộ thân phận là tốt. Ngẩn người làm gì, còn không mau lại ăn cơm. Chưa nói chuyện, ăn cơm còn không bịt được miệng ngươi. Thế nhưng Tiêu Hằng làm việc cả buổi sáng rồi, cứ đói bụng lại thay hắn nói chuyện. Con cũng đừng ăn nữa, không ăn thì không ăn. Vậy thì cùng cút xéo. Ăn cơm cùng tên phế vật, ảnh hưởng khẩu vị. Bà nội, người ta thế nhưng là Long tôn độc tử đấy. Cẩn thận tên tàn phế gọi điện thoại, gọi người đến đây đó. Vậy thì đánh mặt chính mình đi. Một tên ở rể, thật có bản lĩnh đó, còn có thể đến nhà ta ăn bám sao? Cũng đúng, người ta Long thiếu ăn quen cơm rau đạm bạc nhà ta. Đi, chúng ta đi ăn mì. Không cần phiền phức như vậy, chốc lát nữa muội sẽ được ăn. Xin hỏi đây có phải nhà họ Tô tiểu thư không? Là ta đây. Tô tiểu thư, xin chào. Lý đầu bếp khách sạn Michelin. Ta là của khách sạn Michelin. Lý đầu bếp đặc cấp, vâng mệnh Long thiếu đặc biệt đến cửa làm bữa tối riêng cho ngài. Long thiếu, xem ra tiểu tú nhà ta là danh thơm lan xa, ngay cả Long thiếu cũng biết. Không chừng Long thiếu sớm đã để ý nó, luôn muốn theo đuổi nó đấy. Cơ hội tốt như vậy, nhất định phải quay trực tiếp mới được. Ta phải đem tin tức này truyền ra ngoài, trở thành đối tượng đố kỵ của tất cả nữ nhân. Ta không ăn rau mùi, giấm trần phải để trên 10 năm. Đúng rồi, rửa tay nhiều lần vào. Mì đã làm xong, mời Tô Nghiên tiểu thư thưởng thức. Chờ chút, ta không phải Tô Nghiên, ta tên là Tô Tú. Có bệnh hả? Không phải Tô Nghiên, ngươi giả bộ cái gì? Mạnh tiểu thư thân nha hoàn, ăn bát mì 800 cái câu nệ. Lão tử hầu hạ qua công chúa cũng không lắm chuyện như ngươi, cút xa ra. Xin chào.
Tô Nghiên tiểu thư xinh đẹp ở đây. Tô tiểu thư, hay là ta làm lại cho cô một bát? Cảm ơn, đừng phiền. Không nên lãng phí. Còn không tắt trực tiếp đi. Long thiếu, đây là của tòa Long Giận, sổ quyền nhận định cổ phần. Được, ta biết rồi. Nhưng sau này, tòa Long Giận vẫn giao cho người quản lý. Về sau không có việc gì quan trọng thì đừng tìm ta nữa, càng không được tiết lộ thân phận của ta. Đúng rồi, Long thiếu, chúng tôi điều tra được 3 năm trước, vụ tai nạn xe của ngài không phải ngoài ý muốn, mà là có người mua chuộc tài xế gây tai nạn, muốn ám hại ngài. Kẻ đó từng xuất hiện tại hiện trường vụ tai nạn. Đúng vậy. 3 năm trước, tỉnh dậy đi. Ngươi thế nào rồi? Cố gắng lên. Điện thoại tôi hết pin rồi, chỉ có thể ra phía trước gọi xe cho ngươi. Năm đó, ta quả thật có nhìn thấy một người phụ nữ, nhưng ta bị thương nặng, chỉ nhớ được một bóng hình mờ ảo. Sau đó thì mê man mất trí nhớ. Độc thủ cũng mất đi thần lực. Người đó nhất định là kẻ chủ mưu đứng sau, khiến ta lưu lạc 3 năm. Mối thù này, ta nhất định phải báo. Hộ uy nguyện thay Long thiếu ra tay, lập tức tăng cường Long Giận vệ, bảo vệ Tô Nghiên. Kẻ thần bí không thể ra tay với ta, nhất định sẽ làm hại Nghiên Nghiên. Điều tra người này, bằng mọi giá phải tra rõ thân phận của cô ta. Tuân lệnh, Long thiếu. Đây chẳng phải Long thiếu sao? Chắc hẳn người cũng chẳng coi trọng chiếc xe sang trọng này của ta. Có thể cho ta được chiêm ngưỡng xe của Long tôn độc tử không? Quả thật không coi trọng. Bỏ cái bàn tay bẩn thỉu của ngươi ra, sơ hỏng thì tên nghèo kiết xác ngươi đền nổi không? Tên tàn phế. Ngươi biết chiếc xe này đáng giá bao nhiêu không? Còn dám nói không coi trọng. Khẩu khí còn to hơn cả mùi hôi chân. Ta thấy ngươi giả làm Long thiếu, giả đến nghiện rồi. Đừng nói xe sang, ngươi ngay cả 4 cái bánh xe cũng không có đâu. Quả nhiên chỉ xứng ngồi xe 2 bánh. Mắc cười quá đi. Đồ nghèo hèn, ở đây làm ra vẻ cái gì? Bộ dạng nhà quê chưa thấy sự đời. Nếu hắn ta đi cùng chúng ta, liệu người khác có nghĩ Tô gia chúng ta sắp phá sản không? Tiêu Hằng, ngươi đừng đi nữa, đừng làm mất mặt Tô gia. Cha, Tiêu Hằng là chồng con, anh ấy không đi thì con cũng không đi. Tên tàn phế, sao phải làm khó phụ nữ chứ? Bây giờ chỉ cần ngươi quỳ xuống xin lỗi ta và ly hôn với Nghiên Nghiên, cút khỏi Tô gia chúng ta, thì ta sẽ miễn cưỡng đồng ý cho ngươi mở mang tầm mắt. Thế nào? Chỉ sợ ta không đi thì các ngươi không ai vào được tòa Long Giận, lại mơ mộng làm chiến thần hào môn nữa rồi. Chỉ bằng một tên phế vật như ngươi, ngay cả vé vào cửa cũng không có, lấy đâu ra gan hùm nói câu đó? Vậy thì chúng ta cứ chờ xem. Vé vào cửa của Tô gia đã bị hủy bỏ, ngươi không thể vào được. Cái gì? Mắt ngươi mù rồi sao? Chúng tôi là khách quý của Long thiếu, làm lỡ việc lớn của Long thiếu và Tô gia chúng tôi, hai người các ngươi gánh vác nổi sao? Cút đi. Long thiếu gia có thể cho các ngươi vé vào cửa, cũng có thể làm vé vào cửa của các ngươi thành phế thải. Mau cút đi, điều này không thể nào. Có phải Long thiếu gia có hiểu lầm gì với Tô gia chúng tôi không? Nhất định là Long thiếu gia biết tên tàn phế đó giả danh, còn mạo danh hắn ta, cho nên mới giận chó đánh mèo Tô gia chúng tôi. Bà nội, bà nhất định phải đuổi Tiêu Hằng đi. Đúng vậy, tuyệt đối không thể để hắn ta liên lụy Tô gia nữa. Đông Cường, lần này nhờ vào con. Bà nội yên tâm, chuyện này cứ giao cho con. Hai vị đại ca, chuyện giả danh là của Tiêu Hằng, không liên quan gì đến tôi. Hơn nữa, chúng tôi là khách mời đặc biệt của Long thiếu gia, tấm vé vào cửa này cũng là do chính tay các vị đưa, sao có thể là giả được? Đại ca, thông cảm một chút. Tôi nói lại lần nữa, Long thiếu gia có lệnh, vé vào cửa của Tô gia bị hủy, mau cút đi. Dựa vào cái gì? Tao bỏ ra 500 vạn mua vé vào cửa, nói hủy là hủy hả? Không thể hủy, tôi muốn gặp Long thiếu gia. 500 vạn, không phải nói là 1000 vạn sao? Lúc này, chúng ta phải nghĩ cách vào trong, chứ không phải truy cứu chuyện này. Các người không phải có vé vào cửa sao? Sao còn chưa vào trong? Sao hả, tên tàn phế? Chúng tôi không vào được, thì ngươi vào được sao? Đúng, chính là hắn ta chọc giận Long thiếu gia. Các ngươi mau đuổi hắn ta đi. Cho qua. Có lầm không vậy? Long thiếu gia mời là chúng tôi, liên quan gì đến tên nghèo kiết xác đó? Tôi là một người nghèo, đều có thể vào tòa Long Giận. Triệu thiếu gia lại bị chặn ở ngoài,
Chẳng lẽ Triệu thiếu gia là kẻ ăn mày hả? Tên tàn phế, ngươi cứ chờ đấy, tao sẽ cho ngươi đẹp mặt. Alo, ngươi bán cho ta vé vào cửa, sao lại bị hủy? Triệu Đông Cường, ngươi còn dám đến tìm ta? Ngươi chọc giận Long thiếu gia thế nào? Long thiếu gia biết ta bán vé vào cửa cho ngươi, bây giờ cắt đứt nguồn cung cấp vốn cho nhà ta. Ta sắp phá sản rồi. Đồ xúi quẩy, đừng làm phiền ta, cút. Tên tàn phế, ngươi cười cái gì hả? Ta phải đánh ngươi. Các ngươi dám cản ta, để tên phế vật đó vào. Thấy mỹ nữ liền ngẩn người ra phải không? Hay là tôi đi để anh ngắm cho đã? Không, anh chỉ là thấy người phụ nữ này hình như đã gặp ở đâu rồi. Mỹ nữ nào mà ngươi chẳng thấy quen mặt? Nghiên Nghiên, em nghe anh giải thích. Nghiên Nghiên, em nghe anh giải thích đi. Nghiên Nghiên, đây chẳng phải là khách quý do Long thiếu gia đặc biệt mời sao? Giả danh lừa đảo không thành công, bị người ta đuổi về rồi. Tùy các ngươi nghĩ sao. Nhìn bộ dạng nghèo sơ xác của ngươi, chắc tên Long giận vậy đó, coi ngươi là shipper giao đồ ăn rồi. Tôi ship đồ ăn còn vào được, sao các người vào không được? Bị Long thiếu gia cho vào sổ đen rồi sao? Đồ tàn phế, nguyền rủa ai đó? Nếu không phải ngươi mạo danh Long thiếu gia, chọc giận Long thiếu gia, thì chúng ta có bị từ chối không? Đều là do sao chổi nhà ngươi hại. Bà nội, chuyện này thì có liên quan gì đến Tiêu Hằng? Các người cùng một ruột cả, cút khỏi Tô gia ngay. Ta không có đứa cháu gái bất hiếu như ngươi. Bà nội, bà xem, trên mạng nói Long thiếu gia căn bản không có tham dự lễ khánh thành Long giận. Tạ ơn trời đất, không để thứ xúi quẩy này làm lỡ vận may nhà chúng ta. Các người ngay cả Long thiếu gia trông như thế nào cũng không biết, sao biết hắn không đi? Nhỡ hắn lẫn trong đám đông thì sao? Vợ tôi thật sự thông minh tuyệt đỉnh, ngươi lại biết hắn đi rồi. Tô Nghiên, ta thấy người muốn nhân cơ hội dụ dỗ Long thiếu gia, kết quả lại hụt, nên thất vọng đúng không? Thằng bị cắm sừng, ta đã nói ngươi là thằng shipper, chỉ là đồ ngươi giao là vợ của mình. Alo, Hộ Uy, hôm nay ta ở tòa Long giận thấy người phụ nữ đó là ai? Thưa Long thiếu gia, cô ta là con gái nuôi bên ngoài của Long Tôn, Long Đình. Bên ngoài vẫn luôn đồn đại cô ta là cành vàng lá ngọc, nhưng trong tộc không công khai tin tức này. Long Đình, tôi và cô ấy trước đây chưa từng gặp, nhưng tại sao lại quen thuộc như vậy? Xem cái túi mới mua của tôi nè, tốn mấy chục ngàn đó, đẹp không? Tô Nghiên, buổi tụ họp của giới thượng lưu lại dẫn theo người này. Loại đồ nhà quê này cũng đến chỗ chúng ta được sao? Nhà các người đi nhặt ve chai hả? Hiểu Mạn, cô chia tay với Tiêu Hằng rồi hả? Tôi cứ tưởng cái túi này là Tiêu Hằng mua chứ, anh ta nào có bản lĩnh đó. Túi là Lưu thiếu gia mua. Đồ tàn phế ngay cả tiền lẻ cũng không có. Tô Nghiên, cô dù sao cũng là đệ nhất mỹ nhân. Trương Cường, công ty bảo vệ. Sao lại mù mắt tìm loại người này vậy? Cẩn thận hắn nhòm ngó tài sản nhà cô. Người trong giới thượng lưu chúng ta nhất định phải môn đăng hộ đối. Mọi người đừng nói nữa, Tiêu Hằng đối xử với tôi rất tốt, tôi cũng chẳng có gì đáng để người ta nhòm ngó. Chẳng lẽ đây là cái gọi là tình yêu đích thực sao? Tiêu Hằng năm đó bị tôi đá, trở thành người vô gia cư, bây giờ sống ở đâu? Tô gia. Hóa ra là ở rể. Đứa con hoang không cha không mẹ, không ở rể, không ăn bám, e rằng sống còn không bằng con cờ hó. Hiểu Mạn, nếu không phải trước đây cho cô quá nhiều tiền thì Tiêu Hằng cũng không đến nỗi không có tiền chữa bệnh cho gì. Chuyện này người khác không biết, ngươi chẳng lẽ không rõ sao? Sạo sự là tên khốn đó tự nguyện cho ta, ta còn thấy xui xẻo nữa đấy. Ngô Hiểu Mạn, dạo này thân thể thế nào? Quan tâm ta, muốn tái hợp với ta sao? Ta có thể cho ngươi cơ hội này.
nhặt nó lên liếm sạch sẽ. Ta sẽ cho ngươi làm lớp dự phòng của ta. Bị bệnh truyền nhiễm mà còn không biết sao? Hôm nay sẽ cho người biết cái gì gọi là tự dứt nhục. Hiểu Mạn, mặt cô làm sao vậy? Đúng là đáng đời. Nhìn là biết chơi bời quá trớn. Bị bệnh ngoài da rồi sao? Ta là bệnh truyền nhiễm. Khốn nạn, Ngô Hiểu Mạn, cô bị bệnh truyền nhiễm còn dám đến tiệc rượu danh lưu, cố tình muốn hại chúng tôi phải không? Tôi không có. Đừng nghe lời Tiêu Hằng. Tôi chỉ bị nổi mụn thôi. Cái gì? Bệnh truyền nhiễm gì chứ? Tôi chỉ bị dị ứng thôi. Cũng đúng. Bệnh đó nổi mụn hết cả người. Cái này nhìn không giống. Đúng rồi. Ngô Hiểu Mạn, cô nhìn lại mình đi. Cô chẳng phải nói không phải sao? Con nhỏ này rốt cuộc ở bên ngoài bị bao nhiêu thằng chơi đùa rồi hả? Tôi không có. Nhất định là đồ ăn ở đây có vấn đề. Đúng rồi, Trương Cường, cậu vẫn độc thân là vì Tô Nghiên mà giữ thân phải không? Lúc trước cậu theo đuổi cô ấy mấy năm trời. Chẳng phải sao? Chỉ tiếc Tô đại mỹ nhân bị một tên phế vật tàn tật cuốn lấy. Một đóa hoa tươi cắm trên bãi phân bò. Tô Nghiên, cô thấy người đàn ông tốt như vậy vẫn luôn đợi cô. Cô còn đợi gì nữa? Mau chóng đá tên vô dụng này đi. Không cần. Tôi và Tiêu Hằng rất yêu nhau, giữa chúng tôi sẽ không có người khác xen vào. Tôi đây chẳng phải xen vào rồi sao? Tô đại mỹ nhân, uống một ly. Tôi không biết uống rượu. Anh tìm người khác đi. Tô Nghiên, Trương Cường người ta bây giờ cũng khá giả. Dưới tay quản lý mấy công ty bảo vệ đó. Thật sao? Trương Cường, vậy sau này có người bắt nạt tôi, cậu phải giúp đỡ nhé. Được. Được. Tô đại mỹ nhân, nể mặt chút đi. Không muốn mất mạng thì cút. Tao lấy mạng mày cũng như bóp nát một con kiến. Tô Nghiên, đừng có không biết điều. Đàn bà đã kết hôn, giả vờ thanh cao cái gì? Trương thiếu gia coi trọng cô là cho cô mặt mũi lớn lắm rồi. Cái mặt mũi này vẫn cứ để dành cho cô đi. Này, mọi người đều là bạn bè. Bình tĩnh. Tô Nghiên, uống rượu có mất miếng thịt nào đâu. Cô cứ uống với Trương Cường một ly đi. Kẻo Tiêu Hằng cũng xui xẻo theo. Không phải hạng tôm tép đều có thể mời Nghiên Nghiên uống rượu được. Tiêu Hằng, ngươi dám không nể mặt Trương thiếu? Trước mặt ta, mặt mũi hắn ta chỉ là miếng lót giày. Hôm nay ta không chỉ muốn Tô Nghiên tiếp rượu, ta còn muốn trước mặt ngươi ngủ với vợ ngươi. Ngươi muốn xuống mộ, ta liền dám chôn. Ngươi động vào cô ấy một cái thử xem. Tên tàn phế, ngươi dám đánh lén ta? Ngươi cứ đợi đấy, ta sẽ gọi người tới xử lý ngươi. Alo, thúc mau tới giúp con. Đồ bỏ đi. Ngươi biết thúc ta là ai không? Ông ấy chính là bà con với Long thiếu. Long thiếu muốn chạy hả? Không có cửa đâu. Tiêu Hằng, ngươi bây giờ tự chặt một cánh tay, rồi giao vợ ngươi cho ta chơi 3 ngày. Ta sẽ tha cho ngươi một mạng. Được, ta không đi. Ta sẽ ngồi ở đây. Ta muốn xem thử thúc ngươi là loại bà con nào của Long thiếu. Thằng khốn nạn nào dám bắt nạt cháu ta? Thúc chính là tên khốn nạn này đánh con. Thúc nhất định phải phế hắn ta cho con. Cha nuôi, sao cha lại ở đây? Thúc, có phải thúc nhận nhầm người rồi không? Hắn ta chính là tên ở rể nghèo nhà họ Tô. Ngậm cái mồm thối của ngươi lại, mở to mắt của ngươi ra mà nhìn cho kỹ. Đây là cha nuôi của ta. Sau này gặp phải gọi là ông nội nuôi. Vừa rồi ngươi còn mắng ta là tên khốn nạn mà. Cha nuôi, chắc cha nghe nhầm rồi. Thúc, cha nuôi, con thấy đây đều là hiểu lầm. Cha, đại nhân đại lượng, giơ cao đánh khẽ, coi hai chúng con như cái rắm mà tha đi. Vậy là xong chuyện rồi. Ta không có thằng cháu dám giở trò bậy bạ với vợ ta. Cái gì? Thằng danh con dám động đến bà nội ngươi rồi hả? Thúc, sao thúc lại sợ Tiêu Hằng này chứ?
Hắn ta chỉ là tên ăn bám thôi. Ta sờ Tô Nghiên thì đã sao? Ngươi có gan thì ngươi bảo hắn ta xử ta đi. Xin lỗi bà nội ngươi đi, nếu không hôm nay ta xử lý ngươi. Bà nội, cháu sai rồi. Bà đại nhân đại lượng, bà tha cho cháu lần này đi. Cháu sai rồi. Cha nuôi, con vừa bẻ gãy một cánh tay của hắn ta rồi. Con thấy cha cứ nể mặt mà. Tha mạng cho hắn ta. Còn có lần sau thì không chỉ là một cánh tay có thể giải quyết được đâu. Phải, chúng ta đi. Thúc thúc, hắn ta rốt cuộc là ai vậy? Thủ lĩnh của vạn vật, hậu duệ của thần long. Cái gì? Hắn ta chính là con trai độc nhất của Long Tôn sao? Ngươi hãy nhớ kỹ cho ta. Long thiếu không phải là người mà chúng ta có thể chọc vào. Chỉ cần động động ngón tay là có thể lấy mạng nhà họ Trương. Sau này gặp hắn thì tránh xa ra, nếu không thì đến thánh thần cũng không cứu được ngươi đâu. Được rồi, Trương Cường, ngươi bị phế một tay rồi mà cứ nhịn như vậy sao? Cút. Nếu không phải con tiện nhân nhà ngươi xúi giục thì sao hôm nay lại xui xẻo thế này? Ta nói cho ngươi biết, nếu tay lão tử không chữa khỏi thì ngươi cũng đừng hòng yên ổn. Cứ chờ đấy. Tiệc mừng thọ 70 tuổi của Dương lão sắp diễn ra. Các thế gia đều tề tựu đông đủ. Nhà họ Tô chúng ta cũng không thể vắng mặt. Nhưng chúng ta còn chưa nghĩ ra nên tặng quà gì. Đến lúc đó chẳng phải là chờ bị người ta cười vào mặt sao? Nhà họ Dương giàu có thế lực lớn, dù có tặng quà quý giá đến đâu thì người ta cũng chưa chắc đã để vào mắt. Dương lão không thiếu tiền, cái Dương lão thiếu là một người phụ nữ hầu hạ. Ngươi nói có đúng không, Nghiên Nghiên? Ngươi có ý gì? Dương lão có tiền, có quyền, có địa vị. Lợi hại hơn cái tên phế vật vô dụng Tiêu Hằng này nhiều. Được làm tình phụ của lão là vinh hạnh của ngươi đấy. Vinh hạnh như vậy sao ngươi không tự mình đi? Ta đã có hôn ước với Đông Cường rồi. Ngươi có phải đang muốn giành Đông Cường không? Nếu dám đánh chủ ý lên hắn thì ta không tha cho người đâu. Con tiện nhân này, Nghiên Nghiên, Dương lão có thể mang lại lợi ích to lớn cho Tô gia. Chúng ta nuôi cái đồ tàn phế nhà ngươi bấy lâu nay cũng nên có chút báo đáp chứ. Hai người không cần nói nữa, tôi sẽ không đi. Không phải chỉ là đến nhà họ Dương thôi sao? Nghiên Nghiên, cầm lấy cái này, Dương lão sẽ không làm khó người đâu. Đồ ăn bám không còn khoác lác nữa rồi. Lần này biết điều hơn nhiều rồi. Bán vợ cầu vinh, tự cắm sừng mình, đúng là đồ hèn hạ. Đây chẳng phải là Dương môn sinh tử lạnh phiên bản giả sao? Đồ nghèo kiết xác mà dám cầm đồ giả đến Dương gia, không sợ bị người ta đánh sao? Thật hay giả? Chúng ta hãy cùng chờ xem. Giang gia tặng một bình hoa thời thanh. Thẩm gia tặng một bình rượu bằng vàng. Triệu gia tặng một miếng ngọc bích thượng hạng. Tô gia tặng một chậu hoa. Đó là Tô Nghiên tự ý tặng, không liên quan gì đến Tô gia chúng tôi. Đúng vậy, chúng tôi không quen biết con bé nghèo và tên tàn phế đó. Ba, đó là hoa do Tiêu Hằng tự tay chọn. Lễ nhẹ nghĩa tình nặng mà. Sao mọi người lại thế này? Nghiên Nghiên, đừng giận. Lý bí thư, hãy xướng lễ lại, đừng nhắc đến Tô gia. Lý bí thư có quen biết ngươi sao? Mặt dày mày dạn ở đây nói chuyện với người nhà họ Dương. Đồ vô giáo dục. Cút, đừng ở đây làm mất mặt nữa. Chúng ta đâu có quan hệ gì. Mất mặt cũng không phải mất mặt Tô gia. Lý bí thư xướng lễ, vợ chồng Tiêu Hằng và Tô Nghiên tặng một chậu hoa. Hai người này từ cái xó xỉnh nào ra đây, cầm cái chậu nát đến ăn trực. Tiêu Hằng mà cô cũng không biết sao? Con rể của nhà họ Tô, hắn ta từng là một tên tàn phế, tay còn không mở ra được cơ. Hắn có lai lịch gì đó không nhỉ? Nhà họ Tô nuôi hắn như nuôi một con chó, có lai lịch gì được chứ? Lần này chỉ có thể tặng chút quà chẳng ra gì. Cứ chờ xem Dương lão ra tống cổ hắn ra ngoài. Lát nữa đừng nói là quen biết chúng tôi đấy. Cút xéo đi, cùng với thằng chồng vô dụng của cô.
Chậu hoa này ai tặng vậy? Là Tiêu Hằng tiên sinh và Tông Nhiên tiểu thư tặng. Đồ tàn phế, còn không cút đi. Còn đợi Dương lão ra đích thân đuổi may sao? Danh phẩm quý giá thế này, sao lại để bừa bãi ở đó? Mang vào thư phòng cho ta. Không ai được phép động vào nó. Vâng. Chẳng lẽ cô ta là người của Long thiếu gia? Tô tiểu thư, hoa này là cô chọn sao? Dương lão gia, đây là chồng tôi Tiêu Hằng. Tuy món quà hơi sơ sài, nhưng cũng là tấm lòng của chúng tôi. Tô tiểu thư, chậu kim ti lan lá ngắn này là cực phẩm trong các loài hoa, trị giá hàng chục triệu tệ. Tất cả quà tặng tối nay cộng lại cũng không bằng. Chuyện gì thế này? Mèo mù vớ cá rán thôi. Tô tiểu thư có được sinh tử lệnh của Dương môn, đó là duyên phận. Lão già này muốn nhận cô làm con gái nuôi. Không biết Tô tiểu thư có chê không? Lệnh bài lại là thật. Đây là nhà họ Tô, phúc đức 8 đời tu mới được. Nghiên Nghiên, còn không mau đi kính rượu. Tặng chậu hoa nát mà cũng vớ được chỗ dựa lớn thế này, đúng là chó ngáp phải ruồi. Tô tiểu thư đừng ngại, sau này có việc cần đến tôi, cứ việc mở lời. Tô Nghiên cảm ơn nghĩa phụ. Con gái ngoan, hôm nay xong hỷ lâm môn, ta dẫn hai người đến bàn chính. Đi. Đợi chúng tôi với. Đợi chúng tôi với. Mấy vị dừng bước. Hôm nay là tiệc nội bộ của Dương gia, không tiếp khách ngoài. Chúng tôi đều là người thân của Tô Nghiên, xem như người một nhà với Dương lão gia. Người một nhà. Mấy vị vừa rồi không phải nói không liên quan đến Tô tiểu thư sao? Tạm biệt. Quả nhiên là con cháu nhà họ Tô ta. Không cần bán sắc cũng được Dương lão gia để mắt tới. Đương nhiên rồi, cũng phải xem là ai sinh ra chứ. Tiếc là lại lấy phải thằng chồng vô dụng. Nói đúng lắm. Nghiên Nghiên, mau ly hôn với tên tàn phế đó đi. Con đã là con gái nuôi của Dương lão gia rồi, còn lo không gả vào được gia tộc hạng nhất sao? Nghe thấy chưa? Đồ ăn hại, cút xéo cho ta, đừng phá hỏng chuyện tốt của nhà ta. Bà nội. Ba, sinh tử lệnh của Dương môn là do Tiêu Hằng đưa, hoa cũng là do anh ấy chọn. Không có anh ấy thì con không thể nào trở thành nghĩa nữ của Dương lão gia. Các người đang nói cái gì vậy? Con sẽ không bao giờ ly hôn với anh ấy. Chúng mánh chọn được chậu hoa nát cũng coi như là bản lĩnh. Nhưng mà loại người như vậy đúng là xứng đôi với cái đồ ngốc nhà ngươi. Ngươi nói bậy. Ngươi mới là đồ ngốc. Nghiên Nghiên bây giờ là nửa người nhà họ Dương rồi. Tô Tú, ngươi có tư cách gì so sánh với cô ấy? Bà nội, câm miệng. Nghiên Nghiên, tấm lệnh bài này rốt cuộc là từ đâu mà có phải là đồ ăn cắp không? Hằng ca nói là anh ấy nhặt được. Ta đã biết mà, một tên ở rể chỉ có cái tài nhặt ve chai. Một đứa trẻ con cầm thứ quý giá như vậy thật là không an toàn. Hay là giao cho Tô gia bảo quản đi. Đúng vậy, Nghiên Nghiên, sau này con sẽ tiếp quản các dự án của công ty, làm sao có thể mang theo lệnh bài ra vào được. Lại đây, bà giữ cho. Đồ khốn muốn ăn đòn phải không? Đừng quên dạo trước ngươi đã đem lệnh bài làm sính lễ tặng cho ta rồi. Đương nhiên là nhớ rồi. Ta còn nhớ lúc đó ba đã nói hối hận thì ngươi sẽ là đồ bỏ. Thời thế đã khác rồi. Trước tiên không nói đến chuyện lệnh bài, bây giờ Nghiên Nghiên nhà ta đã mang lại lợi ích cho Tô gia tập đoàn, khó mà tưởng tượng được. Các người còn định để cô ấy làm nhân viên trong công ty sao? Đồ tàn phế, ngươi hiểu cái gì? Trong nhà này không có phần ngươi lên tiếng. Còn Nghiên Nghiên thì đương nhiên không thể chỉ làm nhân viên được. Tú Tú, ta nhớ ngươi đang có một dự án vẫn chưa hoàn thành đúng không? Vậy thì giao cho Nghiên Nghiên đi. Bà nội, dựa vào cái gì chứ? Dựa vào cô ấy là nghĩa nữ của Dương gia. Đồ vô dụng đừng có đắc ý. Ta không tin các ngươi cả đời lại hên như vậy. Sớm muộn gì cũng có ngày xui xẻo. Tiêu Hằng, thành thật nói cho ta biết, tấm lệnh bài này chàng rốt cuộc là lấy được bằng cách nào? Trước kia tôi đã từng cứu Dương lão gia một lần,
Lúc đó ông ấy tiện tay đưa lệnh bài cho tôi. Thì ra là vậy. Phu quân, chàng thật lợi hại. Chàng chính là ngôi sao may mắn của thiếp. Đó cũng là nhờ nàng cứu ta. Ta mới có cơ hội trở thành ngôi sao may mắn của nàng. Thiếp chỉ cứu chàng một lần, nhưng từ khi chàng đến bên thiếp, thiếp cứ như được thần may mắn chiếu cố vô số lần. Không chỉ có dự án của riêng mình, mà người nhà cũng đối xử với thiếp tốt hơn trước. Vậy nàng có vui không? Đương nhiên rồi. Chưa bao giờ thiếp cảm thấy vui vẻ và hạnh phúc hơn lúc này. Cảm ơn chàng phu quân. Không có chi phu nhân. Chàng ngủ trên ghế sofa có thoải mái không? Cũng được. Vậy chàng cứ tiếp tục ngủ sofa đi. Phu nhân, bây giờ hối hận vẫn còn kịp nhỉ? Tô đại mỹ nữ, cô đến là được rồi. Sao lại đem cả tên tàn phế này đến nữa? Thật mất hứng. Tôi đến để bàn bạc dự án với Triệu thị. Công việc của Tô Tú sau này sẽ do tôi phụ trách. Đây là chi tiết cụ thể, xin Triệu tổng xem qua. Vậy tôi phải bàn bạc cho kỹ rồi. Tôi cần chuẩn bị gì? Tôi muốn rất đơn giản. Một bộ đồ lót gợi cảm và một thẻ phong là đủ. Tôi và Tô Tú chưa bao giờ bàn chuyện làm ăn ở dưới giường cả. Đồ bỏ đi, còn không mau cút. Không thấy tôi và Tô Nghiên đang cần trao đổi miệng với miệng. Chúng tôi còn phải bàn chuyện hợp tác trên giường nữa. Nhà họ Tô các người không muốn hợp tác nữa sao? Hợp tác đã được quyết định từ lâu rồi. Anh muốn đơn phương hủy bỏ sao? Tô Nghiên, chuyện bàn trên giường và dưới giường giá cả khác nhau chứ. Cô nghĩ cô đáng giá bao nhiêu? Nếu Triệu tổng không có thành ý, vậy chúng tôi xin phép cáo từ, hôm khác lại đến. Đứng lại. Cô tưởng Triệu thị chúng tôi là nơi cô muốn đến thì đến, muốn đi thì đi hả? Anh muốn thế nào? Hoặc là cô ở lại hầu hạ tôi đến chán. Hợp đồng này tôi sẽ ký. Hoặc là cô có thể đi. Cùng lắm thì nói với nhà họ Tô là các người không có thành ý, hủy bỏ hợp tác. Còn tên tàn phế này, tôi sẽ cho người ném hắn xuống lầu. Vậy thì phải xem anh có bản lĩnh đó không đã. Chúng ta đi. Người đâu? Đồ tàn phế, nhìn cho rõ. Hai người này đều là cao thủ tôi mời từ công ty bảo vệ cao cấp. Mỗi người đều là võ cảnh tam phẩm. Thằng ăn bám như mày, xem hôm nay mày chạy kiểu gì. Võ cảnh tam phẩm còn con cũng muốn cản đường tôi. Mày biết tao võ cảnh mấy phẩm không? Mày đúng là cóc ghẻ mà đòi nuốt trời. Khẩu khí cũng không nhỏ. Nghiên Nghiên, em hãy qua đó bảo vệ mình trước đi. Tiêu Hằng, anh đừng liều. Võ cảnh tam phẩm đối với người thường đã là cao thủ rồi. Hay là chúng ta tin tưởng chồng em đi. Đại mỹ nhân, em hãy xem cho kỹ. Tôi đánh hắn thành thịt băm thế nào. Lúc đó em sẽ biết tôi lợi hại thế nào. Triệu Đông Cường, anh đừng quá đáng. Alo, thằng khốn nạn, mày phái người kiểu gì vậy? Hai tên võ cảnh tam phẩm đó căn bản không đủ đánh. Mau phái thêm người đến bảo vệ tôi, nhanh lên. Giờ đến lượt mày rồi. Mày đừng đắc ý, đồ tạp chủng. Đợi người của tao đến, xem tao xử lý mày thế nào. Có chuyện gì vậy, ồn ào cái gì? Đậu xanh nhà mày, anh cuối cùng cũng tới. Tên khốn này suýt đánh tôi. Trương Thiếu, nếu anh dám chơi xấu tôi sẽ cho anh sống không yên thân. Đồ hèn, giờ thì biết sợ rồi chứ gì. Công ty bảo vệ của Trương Thiếu trong ngành đó là tiếng tăm lừng lẫy. Cao thủ võ lâm đủ mọi cảnh giới đều có cả. Trương Cường, nể tình bạn bè thì cậu hãy để chúng tôi đi. Tôi thêm tiền, không được để chúng nó đi. Tôi phải khiến tên giả tàn phế đánh thành tàn phế thật. Còn cô, Tô Nghiên, phải hầu hạ tôi trước mặt mọi người. Cái sừng này
Tiêu Hằng không cắm, cũng phải cắm. Ngậm cái mồm của mày lại. Cũng chẳng soi gương, xem mình là cái thá gì mà dám động đến bà nội của tao. Trương Cường, mày điên rồi. Tao là chủ của mày đấy. Mày không làm ăn nữa sao? Tao là bố mày. Đánh cho tao, đánh cho nó nhớ. Mày, ông nội, thật là oan gia ngõ hẹp, người một nhà mà không nhận ra nhau. Nếu tôi biết hắn phái người đến là để đối phó với ông nội, cho tôi 100 lá gan, tôi cũng không dám nhận vụ này. Nếu không, chú tôi có thể đánh tôi. Thôi, đừng để hắn ngủm. Nếu không thì dự án của nhà họ Tô sẽ làm với ai? Vâng. Còn không dừng tay. Cái dự án của mày, tôi cho. Con gái tôi quả là lợi hại. Đồ tiện nhân. Ai biết được mày đã dùng cách nào để có được nó, vì một cái dự án mà leo lên giường của anh rể tương lai. Tô Nghiên, con nhỏ này, cút ra đây cho tao. Đông Cường, thằng khốn nào đã đánh anh thành ra thế này? Chẳng phải là do nhà họ Tô các người gây ra sao? Trước tiên là để Tô Nghiên quyến rũ tôi, sau đó lại để Tiêu Hằng đến bắt gian. Tô ra các người giở trò lừa đảo, chơi tôi phải không? Con tiện nhân, ngay cả anh rể cũng dám quyến rũ. Nếu tao không hủy hoại khuôn mặt của mày thì tao không phải là chị mày. Tao xem ai dám. Động thì động vào tao. Láo xực, Tiêu Hằng, mau quỳ xuống xin lỗi Đông Cường. Xin lỗi. Xin lỗi có ích gì? Tôi sẽ đuổi Tiêu Hằng ra khỏi nhà họ Tô mãi mãi. Tôi thấy cậu là hết thương tích liền quên đau rồi. Hôm nay có bà nội ở đây, cậu làm gì được tôi? Quỳ xuống cho ngươi cũng được, nhưng hôm nay ta quỳ gối cho ngươi. Ngày sau ta sẽ lấy 2 chân của ngươi. 2 tên võ cảnh tam phẩm cũng không địch lại nổi một tay hắn. Nhỡ thằng tàn phế này làm thật thì sao? Tiêu Hằng, món nợ này tao ghi nhớ cho mày. Chúng ta còn dài dài, mày cứ chờ đấy. Chuyện gì vậy? Thưa chủ nhân, là cao thủ của công ty bảo vệ cùng liên thủ đều không phải đối thủ của Tiêu Hằng. Tôi đã sớm đoán được kết quả này. Người tôi bảo anh điều tra đâu rồi? Cái tên Lưu Thiếu đó căn bản không phải con cháu nhà họ Lưu, nhưng Lưu phụ vì áp lực gia tộc nhất định sẽ trục xuất hắn khỏi gia phả. Lưu Thành Bân mắc bệnh nặng, không thuốc chữa, chẳng phải còn không bằng cờ hó mất nhà sao? Hắn chắc chắn hận Tiêu Hằng lắm. Xét cho cùng hắn có ngày hôm nay đều là nhờ Long Thiếu ban tặng. Đến lúc tôi phải đích thân ra tay rồi. Hiểu Mạn, anh đợi em lâu lắm rồi, cho tôi ít tiền đi. Tên ăn mày hôi thối nào đây? Ngươi là ai? Lại gần, ta sẽ gọi cảnh sát đấy. Là tôi, Lưu Thành Bân. Là ngươi sao? Cả thế giới đều biết ngươi là đồ con hoang mẹ ngươi đẻ ra. Đến cả cha ngươi cũng không cần ngươi, còn dám tự xưng họ Lưu. Ngươi quản ta họ gì? Bây giờ tôi cần tiền chữa bệnh. Trước đây đã tiêu cho ngươi nhiều như vậy, bây giờ cũng nên đến lượt ngươi báo đáp ta rồi chứ. Mơ đi. Ngươi cho ta tiền, ta cũng ngủ với ngươi. Chúng ta hai bên không ai nợ ai. Còn lại gần, coi chừng ta xử ngươi. Tiền đâu? Tiền đâu? Ta muốn tiền. Ngươi chính là Lưu Thành Bân. Ngươi là ai? Tiêu Hằng hại ngươi thành ra thế này, muốn báo thù không? Muốn. Chỉ cần tôi còn sống một ngày thì nhất định phải đem Tiêu Hằng băm thành trăm mảnh. Tốt, từ hôm nay nghe theo hiệu lệnh của ta. Tòa Long Giận là nơi tụ họp của danh lưu trong thành. Tô gia muốn chen chân vào hàng ngũ thế gia nhất lưu, nhất định phải có được một chỗ ngồi. Nhưng vị trí này ngàn vàng khó cầu, phải làm sao? Tô Nghiên biết hầu hạ người, chỉ cần cô ta hầu hạ Long Thiếu tốt, còn sợ không thể vào được Tòa Long Giận sao? Lời này có lý. Nghiên Nghiên, vì Tô gia, chuyện này con nhất định phải hoàn thành. Không thể nào. Nếu không phải tại cô và Tiêu Hằng, chúng ta làm sao có thể đắc tội với Triệu gia? Bây giờ Triệu thị tập đoàn đơn phương xé bỏ hợp đồng, con không đồng ý cũng phải đồng ý. Bà nội, là Triệu Đông Cường sàm sỡ con trước. Cô coi Đông Cường nhà chúng tôi là kẻ nhặt ve chai, thứ cá thối tôm hỏng gì cũng muốn sao? Quá đáng. Nghiên Nghiên, chúng ta đi, rời khỏi cái nhà này.
Nếu Nghiên Nghiên không muốn đi, vậy chuyện vào Tòa Long Giận cứ giao cho tôi. Đồ ăn bám tàn phế nhà ngươi đâu có cửa. Mộng Tưởng Hão Huyền, cậy vào ngươi mà cũng quen được người của Tòa Long Giận. Đúng là ăn nói hàm hồ. Cút xa ra, Tô gia không thể mất mặt vì ngươi được. Nhị thúc, đừng coi thường người ta. Biết đâu tên phế vật này định bán vợ đấy. Bọn mày, Tiêu Hằng cũng có ý tốt thôi. Cho dù không giúp được gì, cũng không cần phải sỉ nhục anh ấy như vậy chứ. Bà nội, trông cậy vào hai đứa ăn hại này thì đúng là đồ ngu rồi. Nhưng mà tôi thì có bạn ở Tòa Long Giận, biết đâu có thể giúp được gì đó. Vẫn là tiểu tú nhà tôi giỏi giang. Nếu việc này mà làm tốt, dự án hợp tác với Triệu gia sẽ lại giao cho cô, tránh để cho một lũ vô dụng làm hỏng chuyện lớn của Tô gia tôi. Trần Đồng, ngài có thể đến là vinh hạnh của Tô gia. Hai chị em chúng tôi xin kính ngài một ly. Tôi không biết uống rượu thì lấy trà thay rượu vậy. Tô gia lại thiếu thành ý như vậy sao? Tô Nghiên, Tô gia có thể vào Tòa Long Giận hay không? Trần Đồng, là nhờ vào vị Trần Đồng này, cô đừng có phá hỏng chuyện đấy. Vốn lưu động của Tô thị tập đoàn quá ít, không đủ điều kiện vào Tòa Long Giận. Tôi vẫn phải suy nghĩ kỹ lại. Nhưng mà ngài hôm qua không phải đã đồng ý rồi sao? Hôm qua là hôm qua, hôm nay là hôm nay. Tô gia đã hứa gì với tôi? Trong lòng mấy người tự rõ, tôi không rõ. Mấy người cứ bàn đi, tôi đi trước. Đứng lại. Tô Nghiên, mày được nước làm tới hả? Dám đối đầu với Long Giận tộc chúng tôi. Nếu mày bước ra khỏi phòng này, ngày mai tao sẽ ra lệnh cấm cho Tô gia nhà mày phá sản hoàn toàn. Trần Đồng đừng giận. Em gái tôi chưa từng trải sự đời. Tô Nghiên, còn không mau mời Trần Đồng uống một ly tạ lỗi. Muốn cả nhà chúng tôi cùng mày đi tong hết sao? Trần Đồng, xin lỗi ngài. Nè Nghiên Nghiên, hợp đồng Tô gia vào Tòa Long Giận đã được phê duyệt chưa? Đã phê duyệt từ lâu rồi, chỉ là chưa có lệnh của ngài, thuộc hạ không dám tự ý đưa đến Tô gia. Được, bây giờ đưa cho tôi. Vâng, tôi đi lấy ngay. Long thiếu, hợp đồng tối qua đã bị Trần Đồng lấy đi rồi. Trần Đồng là ai? Hắn ta là cổ đông mới của Tòa Long Giận, đầu tư 100 triệu, phụ trách mảng chiêu thương và tuyển chọn đối tác. Lập tức điều tra tung tích Tô Nghiên. Vâng. Mong là không phải như tôi nghĩ. Nếu không, sự không tha. Long thiếu gia, đợi đã. Trần Đồng yên tâm. Thuốc này tôi bỏ ra rất nhiều tiền mới mua được, tuyệt đối sẽ không tỉnh giấc giữa chừng. Vậy thì tôi không khách sáo nữa. Đừng quên lúc đó chụp nhiều ảnh vào. Tôi muốn cô ta thân bại danh liệt. Cô đúng là người chị tốt, đủ tàn nhẫn độc ác. Đây là hợp đồng cô muốn, cút xéo ngay. Đừng cản trở tôi làm việc. Ngài cứ tự nhiên. Mơn mởn thật đấy, quả không hổ danh đệ nhất mỹ nhân. Tối nay để lão tử thưởng thức thân xác mày. Thằng khốn nạn nào thế, dám phá hỏng chuyện tốt của lão tử. Đồ khốn, mày có biết lão tử là ai không? Tin hay không, chỉ trong vài phút tao bóp nát mày như bóp con kiến. Dám động vào đàn bà của tao, tao cho mày muốn sống không được, muốn đi cũng không xong. Ngươi chính là tên tàn phế một tay. Tôi là cổ đông của Long Giận,
chủ của Long Giận hiệu lệnh thiên hạ, chưa từng nghe qua sao? Dám ra tay với ta, Hộ Uy tướng quân sẽ không tha cho ngươi. Tô gia tiêu đời rồi. Ngươi là cái thá gì? Còn đáng để Hộ Uy ra tay sao? Thứ gì mà bé như cây tăm thế kia? Hỗn xược, lão tử ta khỏe mạnh vô cùng, ngươi mới là thằng đàn bà cũng không giữ nổi. Hộ Uy tướng quân, không biết từ xó xỉnh nào chui ra tên khốn này, dám bôi nhọ ta, còn hạ động thủ với ta. Rõ ràng là không coi Long Giận tập nhân ra gì. Ngài nhất định không được tha cho hắn. Đồ khốn, ngươi nhìn cho kỹ, đây là Hộ Uy tướng quân, tay sai đắc lực nhất bên cạnh Long thiếu, cao thủ võ cảnh thất phẩm. Hắn vừa ra tay, ngươi qua đời thế nào cũng không biết. Ngươi cho Nhiên Nhiên uống cái gì? Dĩ nhiên là thuốc khiến người ta khoái lạc. Nếu ngươi quỳ xuống cầu xin ta, rồi ngoan ngoãn đưa Tô Nhiên lên giường, ta sẽ nói đỡ cho ngươi trước mặt Hộ Uy tướng quân, để lại cho ngươi toàn thây. Hộ Uy tướng quân, sao ngài lại đánh tôi? Kẻ ra tay là hắn, thuộc hạ tham kiến Long thiếu. Tiểu nhân có mắt như mù, không biết ngài chính là Long thiếu. Xin Long thiếu rủ lòng thương xót, tha cho tôi một mạng. Ai bảo ngươi dừng lại? Đủ rồi. Tạ ơn Long thiếu. Là ai đưa cô ta đến gặp ngươi? Là Tô Tú. Tất cả đều do cô ta xúi giục. Cô ta nói em gái mình xinh đẹp, tính tình phóng đãng, không biết đã bị bao nhiêu người ngủ qua. Tôi mới nổi lên tà niệm. Thuộc hạ thất trách, không quản tốt thuộc hạ, nguyện lấy mạng ra tạ tội. Xin Long thiếu thành toàn. Dừng tay. Việc này tuy có sơ suất, nhưng lỗi không phải do ngươi. Long thiếu tha mạng, tôi không dám nữa. Long thiếu, ta không biết thân phận của Tô Nhiên, tất cả chỉ là hiểu lầm thôi. Xin ngài hãy cho tôi một cơ hội để tôi báo thù cho thiếu phu nhân. Thủ của cô ấy tôi sẽ báo. Câm miệng. Người cầm miệng cho ta, không được gọi tên của thiếu phu nhân nữa. Chờ đã. Long thiếu, giam hắn lại trước đã, sau này còn có tác dụng lớn. Bái kiến. Chuyện nhỏ thế này mà cũng không làm được. Ta không có thuộc hạ phế vật như ngươi. Nhưng thuộc hạ tất cả đều làm theo chỉ thị của ngài mà hành động. Câm miệng. Chuyện này Long thiếu tuyệt đối sẽ không dễ dàng bỏ qua đâu. Ta thả ngươi ra, ngươi hãy tự lo liệu lấy. Chuyển thành nhân chứng, có khi còn sống được. Nếu dám tiết lộ bí mật của ta, thì ngươi cứ đợi mà nhặt xác vợ con ngươi đi. Thuộc hạ hiểu. Bà nội, quả nhiên là cháu gái của ta. Tiểu Tú nhà ta vừa ra tay là đã lấy được hợp đồng rồi. So với hai đứa ăn cháo đá bát kia, giỏi hơn nhiều. Nếu không phải tại Tiêu Hằng cái đầu nhu nhược kia kéo chân, Tô Nghiên nhà ta cũng đã gả vào nhà dâu rồi. Tô gia cũng chẳng cần phải vất vả thế này. Con gái ngài có mắt nhìn cao lắm đấy. Bảo nó dụ dỗ Long thiếu, nó còn chẳng thèm. Sao giờ này vẫn chưa về? Lại chạy đi lêu lổng ở đâu rồi? Bà nội, con bị chị dẫn đi tiếp Trần Đồng. Bọn họ còn chuốc xe con, muốn làm nhục con. Không có bằng chứng, mày đừng có vu oan cho tao. Đàm phán làm ăn mà không uống rượu thì sao được? Tô Tú uống được, sao mày lại không uống được? Tô gia chúng ta không nuôi nổi đồ tiểu thư đỏng đảnh như mày đâu. Tô Nghiên, chị họ của mày dễ như ăn cháo, là đã lấy được hợp đồng vào tòa Long Giận. Tao nuôi mày để làm gì? Cút xéo đi cho khuất mắt, càng xa càng tốt. Là cô ta dùng tôi làm vật giao dịch nên mới. Chuyện này cứ bỏ qua như thế sao? Liên quan gì đến tao chứ? Vợ mày là đồ ai cũng chơi được, chỉ có thằng đần mới coi cô ta là bảo bối. Tô Tú, mày quá đáng lắm rồi. Tôi còn nói cô vu oan giá họa đấy. Cô nói tôi bỏ thuốc. Nhân chứng đâu? Vật chứng đâu?
Tôi thấy cô là đang ghen tị. Tôi có thể lấy được hợp đồng vào Tòa Long Giận, còn hắt nước bẩn lên người tôi. Không có chứng cứ thì đừng có nói nữa. Tiểu Tú là đại công thần của Tô gia chúng ta, sao có thể để bị vu oan giá họa được. Còn dám nói xấu con bé nữa thì cút khỏi Tô gia cho ta. Lão già này sao lại đến đây? Đã nói gửi ảnh cho mình mà đến giờ vẫn chưa gửi. Chẳng lẽ già rồi nên bất lực rồi sao? Trần Đồng, ngài đến rồi. Tiếp đãi tối nay không chu toàn, hôm nào tôi sẽ... Khốn nạn, chính là người đàn bà độc ác nhà ngươi cho Tô Nghiên uống thuốc, còn muốn đưa cô ấy cho ta chơi đùa. Tất cả đều là chủ ý của ngươi, không liên quan đến tôi. Trần Đồng, ngài nói gì? Tại sao lại giúp bọn họ bôi nhọ tôi? Bôi nhọ? Đừng tưởng lão tử không có chứng cứ. Mọi chuyện tối nay ở phòng riêng trong quán bar tôi đều quay lại hết rồi. Không tin thì các người xem đi. Tô Nghiên tiểu thư, tôi không cố ý làm hại cô. Tôi bị mỡ heo che mờ mắt rồi. Tôi trên có già dưới có nhỏ. Cô hãy cho tôi một cơ hội sửa đổi lỗi lầm. Nếu cô không chịu tha thứ cho tôi thì tôi chỉ có thể tự chặt tay mình. Dừng tay. Anh đi đi. Cảm ơn Tô Nghiên tiểu thư. Cảm ơn. Bây giờ nên thay Tô Nghiên đòi lại công bằng rồi chứ. Tô Nghiên cũng đâu có mất trinh tiết. Trần Đồng chẳng phải đã đích thân đến cửa xin lỗi rồi sao? Còn muốn thế nào nữa? Tô Tú làm vậy cũng là vì Tô gia. Cứ phải so đo tính toán, vậy thì chẳng còn gì thú vị nữa. Sao lại là cô? Nghiên Nghiên đâu? Nếu không phải tôi liên lạc với Trần Đồng, Tô gia làm sao có thể có được hợp đồng vào Tòa Long Giận. Cửa hàng ở Tòa Long Giận đương nhiên phải thuộc về tôi. Tốt, rất tốt. Ai cho phép tên phế vật nhà ngươi vào Tòa Long Giận? Cút ngay, đây là địa bàn của ta. Không muốn mất mạng thì mau tránh ra. Vậy mà ngươi cũng nói được. Tòa Long Giận là do nhà ngươi mở ra. Thật sự coi mình là Long thiếu gia rồi sao? Không phải nhà tôi mở, chẳng lẽ là do nhà cô mở ra hả? Tôi bây giờ là chủ sở hữu của Tòa Long Giận. Người bên trong đều là tầng lớp thượng lưu. Nhỡ đâu anh trộm đồ, mất mặt chẳng phải là Tô gia chúng ta sao? Nói mau, anh đến đây làm gì? Cô đoán xem. Nhìn bộ dạng nghèo kiết xác này của anh, ước chừng cũng chỉ có thể quét dọn nhà vệ sinh, nhặt nhạnh rác rưởi. Tiêu Hằng, anh cũng chỉ có cái mặt này có thể lừa người ta thôi. Bỏ cái tay bẩn thỉu của cô ra. Nếu anh cầu xin tôi sẽ giúp anh xin một công việc lao công. Ít ra cũng có thể đường đường chính chính vào trong, không cần phải làm như kẻ trộm lén lút như vậy. Cô là cái thá gì? Còn chưa chính thức vào Tòa Long Giận mà đã vênh váo như vậy, thật không sợ gặp báo ứng sao? Nực cười. Nếu sợ thì cũng là loại người như anh mới sợ. Không muốn cầu xin ta, vậy thì cút nhanh lên, nếu không ta gọi bảo an đuổi ngươi ra ngoài. Ngài tới rồi. Ngươi chính là Hổ Uy tướng quân sao? Trần Đồng đã cho tôi xem ảnh của ngươi, ta nhận ra ngươi, đặc biệt ra ngoài nghênh đón ta, thật là khách sáo quá. Mời vào. Không được, người này không thể vào. Hắn ta giả vờ nhặt ve chai, muốn lẻn vào ăn trộm đồ. Láo xược. Dựa vào đâu mà nói vậy? Cứ dựa vào việc ngươi là con rể của nhà họ Tô chúng ta. Hổ Uy tướng quân vẫn nên mau chóng đi tìm cảnh sát đi. Là muốn tìm cảnh sát, nhưng mà ta thấy ấn đường ngươi đen thui, thần trí bất ổn. E rằng hôm nay người gặp xui xẻo không phải ta, mà là ngươi đấy. Ngậm cái mỏ quạ của ngươi lại. Ta ngày đầu tiên đến Tòa Long Giận, ngươi đừng mang đến xui xẻo cho ta. Một lát nữa dù ngươi có khóc lóc cầu xin ta cũng sẽ không giúp cái thứ tiện chủng như ngươi nói một câu tốt đẹp. Càng đừng mong Tô gia đi bảo lãnh cho tên ăn bám như ngươi. Không biết sẽ là ai khóc lóc cầu xin người ta đây. Xin hỏi ai là Tô Tú? Là tôi. Ngươi đi theo chúng tôi một chuyến,
Các người tìm tôi. Tại sao? Có người tố cáo người dính líu đến vụ án, chi tiết thì về đồn với chúng tôi, rồi nói tiếp. Các người bắt nhầm người rồi. Tôi không phạm pháp. Kẻ ăn trộm là tên tàn phế này. Trần Đồng hạ thuốc mê, cố ý cưỡng hiếp Tô Nghiên nhưng bất thành, đã đến đầu thú. Hắn khai thuốc mê là do ngươi cung cấp, còn khai ngươi đã hối lộ hắn, mới để Tô gia được vào tòa Long Giận. Bây giờ mời ngươi phối hợp điều tra. Các ngươi chắc chắn nhầm lẫn rồi, Tiêu Hằng phạm tội. Tại sao các ngươi không bắt hắn? Hắn ta còn chưa vào tòa Long Giận, sao mà trộm cắp được? Vu oan giá họa cũng phải động não một chút chứ. Vậy ngươi vừa nãy còn báo án bắt hắn. Ta báo án muốn bắt chính là ngươi. Cảnh sát đại nhân, oan uổng quá. Oan uổng. Thông báo xuống, từ giờ trở đi đuổi Tô gia ra khỏi tòa Long Giận. Hộ uy tướng quân, chúng tôi đã đắc tội gì với ngài? Tại sao ngài lại nhắm vào Tô gia? Bẩm Long thiếu, Trần Đồng đã bán hết cổ phần, và Long Giận tuyệt đối sẽ không bao giờ xuất hiện chuyện như lần này nữa. Chuyện Tô Tú bị bắt đã thông báo cho Tô gia chưa? Tô gia đã biết rồi. Nhớ nói với Tô Tú, lý do Tô gia có kết cục ngày hôm nay là bởi vì bọn họ đắc tội với người không nên đắc tội. Long thiếu, tại sao Tiểu Tú lại bị bắt? Tất cả là tại sao chổi này? Rõ ràng là Tô Tú tự làm tự chịu, hối lộ Trần Đồng, hạ độc ta là phạm pháp. Tiêu Hằng chả làm gì cả. Xàm xí. Từ khi con với cái đồ sao chổi này đến với nhau, thì cái nhà họ Tô này ngày càng lụn bại. Nó không phải sao chổi thì là cái gì? Bà nội con nói đúng, đều là tại cái thằng mồ côi cha mẹ tàn tật này hại. Tô Nghiên, nếu con còn coi ta là cha thì mau ly hôn với nó đi, rời bỏ cái thằng tàn phế đó. Với điều kiện của con lại còn có quan hệ với ông Dương, còn sợ không tìm được thằng đàn ông giàu có nào sao? Kiếm một người môn đăng hộ đối, còn được nhiều tiền sính lễ nữa chứ. Mọi người đừng nói nữa, con sẽ không ly hôn. Con muốn chọc tức ta phải không? Cái thằng tàn phế này có gì tốt chứ? Khác cha khác mẹ, giờ lại đến khắc nhà họ Tô chúng ta. Ra ngoài kiếm con cờ hó còn hơn nó. Nếu mọi người đã ghét tôi như vậy thì tôi nói cho mọi người biết thêm một tin nữa. Nhà họ Tô đã đắc tội với Long thiếu, bị tòa nhà Long Giận xóa tên hoàn toàn rồi. Cái gì? Tiêu Hằng, có phải ngươi giở trò gì không? Tôi nói tôi là Long thiếu, mọi người không tin, bây giờ lại nghi ngờ là tôi giở trò. Cái đồ ăn bám từ trong bụng mẹ, làm gì có bản lĩnh lớn như vậy. Chuyện khác ta không trách ngươi. Tiêu Hằng, hôm nay ngươi phải ly hôn với Tô Nghiên, nếu không đừng trách ta không khách khí, đuổi cả hai đứa ra khỏi nhà họ Tô. Không cần đuổi, tôi và Tiêu Hằng tự đi. Nếu nàng lo lắng cho người nhà, chi bằng ta cùng nàng quay về. Không về, họ suốt ngày đòi chia rẽ chúng ta, còn về làm gì nữa? Nghiên Nghiên, tuy cửa hàng của Tô gia ở Long Giận bị thu hồi, nhưng ta nghe nói sau đó Trần Đồng có để lại cho nàng một hợp đồng, coi như bồi thường. Nàng thật sự không muốn đi xem thử sao? Thật sao? Đương nhiên rồi, ta khi nào lừa nàng chứ? Cảm ơn chàng, chàng đúng là sao may mắn của ta. Tối nay cho chàng ngủ trên giường. Cảm ơn vợ yêu. Nghiên Nghiên, nếu nàng đã quyết định không về nhà họ Tô nữa thì không bằng thử tự mở công ty. Dù sao nàng cũng có mặt bằng ở Long Giận, không dùng thì phí. Nhưng mà ta không có kinh nghiệm, cũng không có đủ vốn khởi nghiệp. Chàng có được bao nhiêu tiền chứ? Cứ giữ lấy đi, nàng cứ làm đi. Dù bao nhiêu tiền, ta cũng sẽ ủng hộ hết mình sự nghiệp của nàng. Lỡ như thua lỗ thì sao? Không sao cả, dù có phải lang thang, ta cũng sẽ ở bên nàng. Cảm ơn chàng, vì chàng, ta chắc chắn sẽ nỗ lực hết mình, tuyệt đối không buông bỏ. Chào mọi người, ta là người phụ trách của tòa Long Giận, Long Đình. Long Đình, ngươi họ Long? Vậy ngươi và Long thiếu là? Ta là nghĩa nữ của Long Tôn, muội muội của Long thiếu. Long Đình tiểu thư, xin chào. Lần này ta đại diện công ty, vì Trần Đồng đã gây tổn thương cho cô, xin tỏ lòng áy náy, hy vọng Tô tiểu thư đừng vì vậy mà đối với tòa Long Giận nảy sinh ý nghĩ không tốt. Sao có thể chứ? Đây là hợp đồng thuê mặt bằng do Trần Đồng mang đến, vị trí vẫn là cửa hàng dành riêng cho Tô gia, cũng hy vọng có thể dành cho Tô tiểu thư một chút bồi thường. Thật sao? Thật tốt quá, phu quân thiếp thật may mắn. Đa tạ đại tiểu thư, ta không tiện tiếp đãi Tô gia, may mà có ngài ở đây.
hộ uy khách khí rồi. Người có thù với Tô gia là Long Thiếu, người ở giữa quả thật khó xử. Ta thấy Tô Nghiên tính tình ôn hòa, chẳng trách Long Thiếu lại coi trọng nàng như vậy. Phải, Tô tiểu thư lúc đó ra tay cứu Long Thiếu, lại vì Long Thiếu mà chịu hết khổ sở, không hề oán trách. Là một nữ nhân tốt, có ân nhân cứu mạng như vậy, khó trách Long Thiếu giận dữ, nhất quyết giúp cô ấy trừng phạt Tô gia. Đó là lẽ tự nhiên, vì Tô tiểu thư, Long Thiếu làm gì cũng bằng lòng. Không ngờ tới, đường đường Long Thiếu, điểm yếu của hắn lại là một nữ nhân. Trải qua nhiều chuyện như vậy, chúng ta rốt cuộc cũng có được tấm vé vào cửa hàng của tòa Long Giận. Lần này, chúng ta nhất định phải ăn mừng một phen. Dù muốn ăn mừng, cũng không cần đến đây chứ. Đây chẳng phải tên nghèo kiết xác Tiêu Hằng sao? Nghèo rớt mồng tơi rồi, còn dám đến nhà hàng sang trọng thế này. Muốn ăn quỵt sao? Ngô Hiểu Mạn, cô đừng quá đáng. Tiêu Hằng nào có như cô nói, xấu xa như vậy. Lúc trước tên tàn phế này, ngay cả tiền thuốc men của mẹ nuôi hắn cũng không trả nổi, còn mặt dày đến mượn tiền ta. Cũng không biết bà già yếu đuối đó qua đời chưa. Chào hai vị, buổi tối vui vẻ. Giá trung bình trong nhà hàng chúng tôi 5 chữ số. Hai vị trước khi gọi món xin hãy cân nhắc kỹ, xét theo lời nhắc nhở của vị nữ sĩ này. Hai vị sau khi gọi món xin hãy thanh toán trước, rồi mới lên món. Nếu quỵt tiền, tôi cũng dễ bề ăn nói. Nhà hàng bây giờ đều coi thường người khác như vậy sao? Vợ, đừng quan tâm đến bọn họ. Hôm nay chúng ta đến đây để ăn mừng. Muốn ăn gì, cứ gọi. Cứ gọi. Khẩu khí thật lớn. E là đến lúc đó không trả nổi tiền, bỏ mặc Tô đại mỹ nữ một mình chạy mất. Chồng, hay là chúng ta về thôi. Thật ra thiếp cũng không đói lắm. Vợ, tin ta đi, mời nàng dùng bữa vẫn không thành vấn đề. Nhìn cái bộ dạng nghèo hèn của ngươi kia, cũng không xem lại mình có xứng hay không. Để loại người như ngươi vào đây, làm giảm đẳng cấp nhà hàng xuống. Phục vụ. Lấy suất ăn cao cấp, giống trên bàn vị tiểu thư kia, rồi lấy 2 chai rượu đắt nhất trong cửa hàng của các ngươi. 1 chai để đây, chai còn lại mang tặng cho vị tiểu thư kia. Xúc miệng. Miệng hôi quá. Đồ ăn bám. Ngươi có tư cách gì mà nói ta? Giờ còn ở đây làm màu khoe mẽ, đừng có lát nữa không trả được tiền lại đi mượn ta. Tiên sinh, mời quẹt thẻ. Tiên sinh, thẻ này số dư không đủ, mời đổi sang thẻ khác có tiền. Đây là thẻ Hổ Uy đưa cho ta, sao có thể quẹt không được? Đây là thẻ đen, ngươi thử lại xem. Không có là không có, quẹt nữa cũng chẳng có đâu. Nghèo kiết xác thì đi ăn quán vỉa hè, đến nhà hàng sang trọng này, dạ làm người giàu có làm gì? Tô Nghiên, ta thật xấu hổ thay nàng. Nếu ta là nàng, ta đập đầu đi luôn cho rồi. May mà nghe lời vị tiểu thư kia, nếu không ta sẽ bị ông chủ mắng mất. Không có tiền thì cút nhanh đi. Hắn ta chỉ là đồ ăn bám thôi. Nhưng mà Tô đại tiểu thư chắc là rất giàu có nhỉ. Xung quanh dù sao cũng không thiếu đàn ông. Ta không bẩn thỉu như ngươi. Ngươi sắp thành trò cười cho cả nhà hàng rồi, còn có tâm trạng so sánh với ta. Tiêu Hằng, hay là ngươi quỳ xuống cầu xin ta đi, ta sẽ tìm người giúp ngươi trả tiền. Ngươi có thể ăn uống miễn phí một bữa rồi. Ta còn tưởng ngươi lợi hại lắm chứ, thì ra lại bám vào một đại gia khác. Chỉ là không biết gã đàn ông xui xẻo nào lại gặp ngươi nữa rồi. Được lắm đồ ăn bám, cho ngươi mặt mũi lại không cần phải không? Lát nữa các ngươi cứ chờ mà, mất mặt đi. Ông chủ, có người ăn quỵt. Sao lại là các ngươi? Thì ra nhà hàng này là của Ba Lưu, việc làm ăn nhỏ của gia tộc. Bữa ăn này ta trả cho, không cần trả tiền. Không được, cái gì nên trả vẫn phải trả. Nhưng mà thẻ này của ta rõ ràng có tiền, lại quẹt không được, không biết là vấn đề gì. Còn làm màu nữa, không sợ bị sét đánh sao? Để ta xem. Ngươi đến văn phòng của ta, lấy máy dành riêng cho khách quý. Lưu thúc, thúc đừng để hắn ta lừa. Loại người này ta gặp nhiều rồi. Thật ra chỉ là một tên vô dụng,
Một tên nghèo kiết xác, đồ bỏ đi. Ta quen biết ngươi sao? Mặt già như vậy, sao dám gọi ta là thúc? Đây là thẻ đen, chỉ có máy dành riêng cho khách quý mới dùng được. Ngươi không cần làm ở đây nữa, dọn đồ cút xéo ngay. Là vị tiểu thư kia nói, người này không có tiền. Ta mới. Mắt mù thì đừng có làm việc ở đây. Cút. Lưu thúc, ngươi khinh thường ta cũng được, nhưng vừa nãy vị thiếu gia bên cạnh ta đây, Thẩm thiếu, cũng dùng máy thường. Chẳng lẽ hắn còn không bằng một kẻ ăn bám sao? Đúng vậy, họ Lưu, ngươi có ý gì? Thẩm thiếu bớt giận. Bữa ăn này của ngài cứ tính vào sổ của ta, dám khinh thường Thẩm công tử. Một câu bớt giận là xong chuyện sao? Thẩm thiếu, bọn họ không có thành ý, xem chúng ta như chó mèo vậy. Đúng vậy, đuổi như đuổi ăn mày. Ta lần đầu tiên nghe nói có kẻ ví mình như ăn mày. Ngươi ngủ với Ngô Hiểu Mạn rồi, nên biến thành ngốc rồi hả? Nói bậy, bọn ta còn chưa ngủ. Ngươi làm màu thì cũng thôi đi, lại còn mắng phụ nữ, thì ra cái thể thống gì? Bản thiếu gia ta là võ cảnh ngũ phẩm, không bắt nạt người thường. Biết điều thì cút xéo đi. Bị điếc hả? Thẩm thiếu, bọn chúng căn bản không coi chúng ta ra gì. Ngươi đánh khắp thiên hạ vô địch thủ, sao có thể để mấy tên khốn nạn này ức hiếp được? Khốn nạn, ta thấy người muốn ăn đòn rồi. Tiêu Hằng, hắn là người của Nhị thế gia đấy. Ngươi dám động hắn, Thẩm gia sẽ không tha cho người đâu. Nghiên Nghiên, không sao đâu, muội đi trước đi. Ba Lưu, mời người của ông đưa Nghiên Nghiên về, bảo vệ cẩn thận. Chỗ này ta lo liệu. Được, ngươi yên tâm, có ta ở đây sẽ không sao. Alo, ta ra lệnh cho ngươi lập tức đến đây ngay. Hộ uy tướng quân, sao ngài lại đến đây? Ngài là thần tượng của ta đó. Ta không hoa mắt chứ? Là người thật sao? Không ngờ tiểu thiếu gia này lại là người hâm mộ của Hổ uy. Đương nhiên là thật. Nghe nói Thẩm thiếu muốn đánh nhau, là hắn không biết điều, còn dám ức hiếp phụ nữ. Nàng ấy nói hắn là kẻ ăn bám. Ta sao có thể để loại người này dẫm lên mặt được? Hộ uy tướng quân, nghe nói ngài là võ cảnh thất phẩm, có thể cho ta được chiêm ngưỡng thân thủ không? Ngũ phẩm của ta trước mặt ngài chẳng là gì cả. Vậy trước mặt võ cảnh cửu phẩm thì sao? Võ cảnh cửu phẩm? Nếu thật sự có võ cảnh cửu phẩm, ta quỳ xuống gọi hắn một tiếng lão tổ cũng được. Nhưng thiên hạ vốn dĩ cũng chẳng có ai đạt cấp độ tối thượng cả. Nếu được chứng kiến tận mắt, tôi đã mãn nguyện rồi. Không phải đang ở trước mặt ngươi sao? Ai? Không lẽ là hắn ta? Đúng vậy, võ cảnh cửu phẩm có thể đạt tới thiên nhân hợp nhất, nhìn không khác gì người thường. Ngươi đương nhiên không thể nhìn ra. Tổ tông, ngài chính là tổ tông của con. Gọi huynh là được rồi. Nể tình ngươi cũng không phải kẻ xấu. Ta nhắc nhở ngươi một câu, người đàn bà bên cạnh ngươi rất không sạch sẽ, cẩn thận mắc bệnh. Ngươi nói bậy, ta không có, còn không chịu thừa nhận Lưu Thành Bân chẳng phải bị ngươi lây bệnh đó sao? Đồ tiện nhân, khốn nạn, khó trách cứ một mực muốn leo lên giường ta, thì ra là muốn hại bổn thiếu gia ta. Sau này đừng để ta nhìn thấy ngươi nữa, nếu không ta sẽ phế bỏ đôi chân này của ngươi. Alo. Gì vậy? Được, tôi đến ngay. Thẩm Quyền lại kết nghĩa huynh đệ với Tiêu Hằng. Thẩm thiếu gia này đúng là không có đầu óc. Uổng công ta sắp xếp Ngô Hiểu Mạn ở bên cạnh hắn, chính là muốn ly gián Long Giận tộc và đệ Nhị thế gia. Chủ nhân, tiếp theo nên làm gì? Tình thế hiện nay chỉ có thể lôi cả đệ nhất thế gia xuống nước. Tiêu huynh đệ, người cuối cùng cũng đến rồi. Lần này là ta mạo muội quấy rầy, ngài chịu nể mặt, ta thật sự vô cùng cảm kích. Người khách sáo rồi. Ngươi là nghĩa phụ của Nghiên Nghiên, có việc cứ nói. Ta có một lão bằng hữu mắc bệnh nặng, trên đời này chỉ có ngươi mới có thể cứu chữa ông ấy. Đã là bằng hữu của Dương lão, ta nhất định sẽ dốc hết sức. Thật sự cảm tạ. Giang Uy, vị này chính là thần y Tiêu Hằng mà ta đã từng nhắc đến với ngươi. Chỉ có hắn mới có thể cứu ông nội của ngươi. Dương lão,
Nếu ngài không muốn cứu ông nội tôi, ngài cứ nói thẳng. Không cần thiết phải dùng loại lang băm này để lừa tôi. Nhìn tuổi tác còn chưa lớn bằng tôi. Hắn từng chữa trị cho ta. Chẳng lẽ ta lại không biết năng lực của hắn? Dương lão, bản thân ngài cũng mở y cục, sao lại gặp phải loại lang băm này? Ông nội tôi cũng rất tin tưởng ngài. Biết trước thế này, tôi cũng chẳng tin ngài nữa. Tôi còn đưa ông nội vượt ngàn dặm đến đây. Giang Uy, không được vô lễ. Giang Uy, ngươi nói vậy là quá đáng rồi. Y thuật của Tiêu Hằng ta không rõ, nhưng nếu nói trên đời này ai có thể cứu chữa ông nội ngươi thì chỉ có hắn. Nếu đã không tin tưởng, vậy ta xin cáo từ. Tiêu huynh đệ, đợi đã. Đã đến rồi thì cứ làm quen một chút. Vị này là... Hắn không chữa được cho ông nội tôi thì không cần phải làm quen. Những kẻ lăng băm ta không hứng thú. Ta dùng thanh danh Dương gia bảo đảm, Tiêu Hằng không phải là lang băm giang hồ. Dù sao đi nữa, đã đến rồi, làm phiền ngươi cũng bắt mạch cho Giang lão, để Giang Uy cũng được mở mang y thuật của ngươi. Nếu Dương lão đã lên tiếng, vậy ta đành phải tuân mệnh. Giang lão trúng độc rồi. Trúng độc? Giang gia chúng ta canh phòng nghiêm ngặt, làm sao có thể có người hạ độc? Cái thứ lang băm giang hồ lừa đảo, ra ngoài hoanh hoang bịp bợm, chỉ cần thanh trừ độc tố là có thể khỏi hẳn. Nói thì hay lắm, thực ra toàn là chuyện bịp bợm. Nếu thật sự trúng độc, thầy thuốc kiểm tra không ra sao, hắn sẽ biết cách thanh trừ độc tố. Cần gì đến cái thứ bịp bợm hoanh hoang khoác lác như ngươi? Ngươi nói xem, làm sao để thanh trừ? Dĩ nhiên là dùng tay. Chỉ cần ngươi im miệng, ta lập tức cứu người. Lừa gạt nhiều người như vậy, quên mất mình có bao nhiêu bản lĩnh rồi sao? Ông nội, ông ráng chịu đựng, cháu cho ông uống thuốc. Sao lại không có tác dụng? Còn đi gọi xe cấp cứu ngay. Cơ thể Giang lão đã sinh ra kháng thuốc rồi. Thuốc này không có tác dụng với ông ấy. Tiêu huynh đệ, lão Giang là bằng hữu tốt nhất của ta, người nhất định phải cứu ông ấy. Dương lão yên tâm, ta sẽ không khoanh tay đứng nhìn. Ngươi dám động vào ông nội ta nữa, thử xem, tin hay không ta phế tay ngươi. Giang Uy, ngươi xem sắc mặt lão Giang có phải tốt hơn lúc nãy không? Đó là bởi vì con cho ông nội uống thuốc, liên quan gì đến hắn? Thuốc của ngươi không có tác dụng, vừa nãy ngươi cũng thấy rồi. Nếu không phải Tiêu Hằng, sắc mặt ông nội ngươi cũng sẽ không hồi phục nhanh như vậy. Giang Uy, ngươi đừng có thành kiến với Tiêu Hằng như vậy chứ. Dương lão, hắn chỉ là một lang băm. Nếu hắn thật sự có bản lĩnh, ông nội ta tại sao vẫn nằm đó? Trúng độc quá lâu quá sâu, đương nhiên sẽ không tỉnh lại. Độc tố trong cơ thể vẫn chưa được thanh trừ hết, sẽ còn tái phát. Đến lúc đó, dù là Đại La thần tiên đến, Giang lão cũng không sống quá nửa tháng. Ngươi dám nguyền rủa ông nội ta nữa? Giang Uy, nể mặt Dương lão, hôm nay ta tha cho ngươi. Lần sau gặp lại, hãy bảo người nhà chuẩn bị sẵn một cỗ quan tài cho ngươi. Ông nội, cuối cùng ngài cũng tỉnh rồi. Tên lang băm vừa rồi nói có thể hút độc tố trong người ngài ra, thật là coi người ta như khỉ vậy. Giang Uy, cơ thể ta quả thực cảm thấy nhẹ nhõm hơn trước nhiều. Thằng nhãi này xem ra cũng có chút bản lĩnh. Sao ngài cũng bị nó lừa gạt vậy? Cho dù có hiệu quả, cũng là do thuốc cả. Thôi, ngài vừa mới dậy, đừng nhắc đến mấy chuyện mất hứng này nữa. Sato gia vừa bị đuổi ra, là Tô Nghiên tiếp quản ngay vị trí của chúng ta. Chắc chắn là con tiện nhân này giở trò sau lưng. Dù sao cô ta cũng họ Tô, tiến vào Tòa Long Giận cũng là thể diện của Tô gia. Nhưng Tô Nghiên bây giờ đã dọn ra khỏi Tô gia. Cho dù cô ta ở Tòa Long Giận có 10 gian hàng, cũng chẳng liên quan gì đến ngươi. Đúng vậy, đuổi Tô ra khỏi Tòa Long Giận, rồi tự mình thấy chỗ. Tô Nghiên thật có thủ đoạn. Không chừng cô ta đã sớm leo lên giường Long thiếu gia rồi, lại không chịu giúp chúng ta. Đồ ăn cháo đá bát. Lúc cô ta tàn phế, chúng ta nuôi cô ta bao nhiêu năm,
May mà lúc trước đã giao chuyện công ty cho A Tú. Nếu không Tô gia đã sớm thành của cô ta rồi. Bảo cô ta đi tìm Long thiếu gia thì cô ta không chịu. Bây giờ lại dám lén lút cấu kết với hắn, rồi đá chúng ta ra ngoài. Thật là vong ân bội nghĩa, lòng lang dạ sói. Không có Tô gia chúng ta, Tô Nghiên làm sao có được ngày hôm nay. Hơn nữa bên cạnh cô ta còn có tên tàn phế kia làm vướng víu. Tất cả những gì cô ta có hôm nay đều là do Tô gia ban cho, đặc biệt là vị trí ở tòa Long Giận. Cho dù cô ta có đoạn tuyệt quan hệ với Tô gia, cũng phải nhả ra những thứ đã nuốt vào. Đi, chúng ta đi đòi lại công bằng. Đi. Tô Nghiên, ngươi lại đây cho ta. Tô Nghiên, tại sao ngươi lại cướp vị trí của Tô gia ta? Rốt cuộc ngươi đã làm những gì mờ ám sau lưng? Vị trí này là ta dựa vào thực lực mà có được. Tô gia bị loại là do các ngươi đắc tội với Long thiếu gia, liên quan gì đến ta? Ngươi nói bậy, Long thiếu gia tôn quý như vậy, chúng ta đã bao giờ gặp hắn đâu. Kẻ đắc tội với hắn hẳn là tên phế vật này. Lúc trước là hắn vì muốn ra vẻ ta đây, giả mạo Long thiếu gia, chọc giận Long thiếu gia. Đúng là người không biết xấu hổ, thiên hạ vô địch. Tô Tú, ngươi vào tù một chuyến, ra ngoài mặt dày hơn rồi đấy. Đồ ăn cháo đá bát. Ta nuôi hai tên tàn phế các ngươi bấy lâu nay, hai người lại suốt ngày nghĩ cách đưa Tô Tú vào tù. Tô gia ta không có hai đứa độc ác như các ngươi. Tô Tú bị triệu tập là do cô ta tự chuốc lấy. Các ngươi còn muốn làm loạn ở đây nữa, ta sẽ báo án. Ngươi cứ báo đi. Ngươi còn dám công nhiên leo lên giường Long thiếu, không biết liêm sỉ mà cắm sừng. Lão chồng phế vật, ta có gì mà không dám nói ra ngoài. Đồ tiện nhân lăng loàn. Tô Nghiên, ta hỏi ngươi một câu, vị trí của Tô gia, ngươi nhường hay không nhường? Đây là thứ ta đáng được hưởng, không nhường. Đồ không biết điều. Từ nay về sau, Tô gia và ngươi ân đoạn nghĩa tuyệt, không còn dây dưa nữa. Bà nội. Bà nội. Bà nội, bà không sao chứ? Bà không sao chứ? Tiêu Hằng, ngươi thật độc ác. Tô gia nuôi ngươi bấy lâu nay, ngươi lại dám đối với bà già này. Hạ độc thủ. Đừng có ngậm máu phun người. Nếu ta ra tay thì ngươi còn có thể nằm yên lành ở đây sao? Bà nội, bà thế nào rồi? Tôi đưa bà đi bệnh viện ngay. Đưa bệnh viện là xong chuyện hả? Tô Nghiên, hiện tại ngươi đã không còn là người của Tô gia nữa, chúng ta sẽ không dễ dàng bỏ qua cho ngươi đâu. Tô Nghiên, Tiêu Hằng đánh bà nội ngươi, ngươi quản hay không quản? Nếu thật sự muốn làm đứa con gái bất hiếu, ta sẽ đem chuyện Tiêu Hằng đánh người ra truyền ra ngoài, để các ngươi thân bại danh liệt. Nói nhảm với bọn họ làm gì? Hôm nay nếu nó không trả lại vị trí của Tô gia, chúng tôi sẽ báo án. Ba đừng nóng vội, vừa rồi sự việc xảy ra quá đột ngột, không thể xác định chính là Tiêu Hằng làm. Ta là ba ngươi, lời của ta ngươi cũng không tin sao? Đồ nghịch nữ giúp người ngoài, ta cần ngươi làm gì? Nếu ngươi còn nhận tôi là con gái của ngươi, vậy chuyện hôm nay không bằng hòa giải. Muốn hòa giải cũng được, ngươi trả lại vị trí cho Tô gia. Từ nay cút khỏi tòa Long Giận, cùng tên tàn phế không được bước chân vào đây nữa. Nếu không chúng ta sẽ báo án, bắt tên sát nhân này. Ngươi đừng có một câu lại một câu sát nhân. Có phải sát nhân hay không là coi các người có phối hợp hay không. Hổ Uy, ngươi mau lại đây. Có phải ta nhường vị trí thì các ngươi sẽ tha cho Tiêu Hằng? Đương nhiên. Vậy thì Tô thị nhất môn đã bị tòa Long Giận khai trừ. Hôm nay Long Giận vệ nào cho Tô gia vào đây đều phải xuống lĩnh phạt 300 quân côn. Hóa ra là đến để tống tiền. Tô gia thật sự khiến người ta mở rộng tầm mắt. Ba, ngay cả con mà ba cũng lừa. Chẳng lẽ ba không thấy xấu hổ sao? Cho dù là ta đánh thì cũng là vì Tiêu Hằng. Dù không phải Tiêu Hằng, vị trí vốn dĩ cũng là của Tô gia, nhất định phải trả lại. Chúng tôi sẽ báo án, không tha cho kẻ ngoài quấy nhiễu. Bằng chứng đây, đủ chứng minh Tiêu Hằng không phải là kẻ ra tay. Các người còn gì để nói? Đây là bao che. Tô gia đã bị gạch tên. Ngoài Tô Nghiên, tòa Long Giận sẽ không còn bất kỳ người Tô gia nào nữa. Ném ra ngoài. Chuyện này nhất định có hiểu lầm. Chúng tôi muốn gặp Long thiếu. Kẻ đắc tội Long thiếu là tên tàn phế đó, không liên quan đến Tô gia chúng tôi. Ngươi đổ vong ân bội nghĩa, biết thế này ta lấy mạng ngươi rồi. Tô Nghiên, đừng đắc ý quá sớm.
ngày khai trương sẽ cho người biết tay. Từ hôm nay, Tô gia sẽ hạ lệnh phong sát tất cả các đối tác, không được phép quay lại với người nữa. Ta muốn cho hai tên phế vật các người biết hậu quả của việc đắc tội Tô gia, để các ngươi trước mặt chủ đầu tư không còn mặt mũi nào. Đi. Lệnh phong sát của Tô thị, không ngờ bà nội và chị họ lại thật sự làm vậy. Mấy ngày nay, những vị khách tôi mời tham dự đều không trả lời. Tiêu Hằng, anh nói xem ngày khai trương, công ty chúng ta có trở thành trò cười trong ngành không? Mấy con tép diêu đó cũng xem là khách quý sao? Nghiên Nghiên, anh đảm bảo với em, lễ khai trương công ty chúng ta nhất định sẽ là buổi lễ đáng chú ý nhất thế giới. Anh đừng dỗ tôi. Dù anh có bản lĩnh đến đâu, nhưng Tô gia cũng không phải dạng vừa. Thủ đoạn của bọn họ rất bẩn thỉu. Tôi thà trở thành trò cười, cũng không muốn anh bị tổn thương. Có câu nói của vợ, anh cũng sẽ không để em thất vọng. Tin anh, mọi chuyện đã có anh lo. Tôi vẫn luôn tin tưởng anh. Anh rốt cuộc là người như thế nào? Ngôi sao may mắn có thể đem đến phúc khí cho em, có thể nói hổ uy tướng quân, là tài xế xe hơi, có thể khiến Trương tổng của Hội Thương mại phương Bắc phải cúi đầu thần phục. Tiêu Hằng, anh rốt cuộc còn bao nhiêu bí mật? Nghiên Nghiên, xem ra đã đến lúc tôi nói ra sự thật rồi. Chủ nhân, thứ ngài cần đã chuẩn bị xong. Ta đã làm theo ý của ngài, dùng lượng nhỏ thuốc không màu không mùi, sẽ không đột ngột phát bệnh, chỉ tích tụ dần dần vào tủy xương. Không ai có thể nghi ngờ đến chúng ta. Tốt, làm tốt lắm. Đợi ta lên ngôi, ngươi sẽ là hổ uy tướng quân tiếp theo. Thuộc hạ đa tạ chủ nhân tán thưởng. Đúng rồi, bảo anh em chuẩn bị sẵn sàng, cẩn thận hành sự, không được khinh suất. Chờ hiệu lệnh của ta, sẵn sàng phát động tấn công. Dạ. Mai danh ẩn tích bao nhiêu năm, đại tộc đệ nhất thiên hạ, cũng nên đổi thay rồi. Tô Nghiên vào tòa long giận. Ta đã nói rồi, người bị Tô gia phong sát thì không ai dám hợp tác. Tô Nghiên, nếu ngươi tại cửa tòa long giận quỳ suốt cả ngày, ta sẽ cân nhắc tha cho ngươi. Không cần ngươi lo cho ta. Ta tin tưởng Tiêu Hằng. Tin tưởng một tên tàn phế thì có tác dụng gì? Hắn đến giờ vẫn chưa xuất hiện. Nói không chừng là hắn không cần ngươi nữa rồi, rời khỏi Tô gia. Ngươi bất quá cũng chỉ là một đứa đồ bỏ đi chẳng ai cần. Ngay cả tên tàn phế Tiêu Hằng cũng có thể tùy ý đùa bỡn ngươi. Thật là mất mặt xấu hổ. Tên phế vật đó chắc chắn là sợ rồi nên mới chuồn thẳng. Đừng nói là ngươi trông chờ vào tên phế vật đó tìm người đến giúp ngươi chứ. Đừng mơ tưởng nữa. Tiêu Hằng chỉ là một tên vô dụng, có thể tìm được ai chứ? Cùng lắm chỉ là đám du côn đầu đường xó chợ. Đến lúc đó không chống đỡ được gì, còn khiến ngươi mất hết mặt mũi. Đến lúc đó thì đừng nói ngươi là người Tô gia. Tô gia chúng ta không thể mất mặt theo. Tên tàn phế, thấy kết cục bi thảm của ngươi chưa? Bây giờ ngươi nhận sai, ta sẽ coi như không có chuyện gì xảy ra, cho phép ngươi mang theo suất gia nhập Long giận, quay lại Tô gia. Chỉ cần ngươi nhường suất đó cho Tô Tú, mọi chuyện sẽ được xóa bỏ. Các ngươi đừng hòng, ta sẽ không nhường suất tham dự đâu. Tiêu Hằng nhất định cũng sẽ đến. Sắp đến giờ khai trương rồi, người thật sự là chưa thấy quan tài chưa đổ lệ. Tiêu Hằng, rốt cuộc chàng đang ở đâu? Giờ lành đã đến, xin mời khách quý. Chúc mừng mẹ nuôi khai trương Hồng Phát, một món quà nhỏ, mong mẹ nuôi đừng chê. Cảm ơn Trương tổng, ngài có thể đến đã khiến công ty nhỏ này của chúng tôi thêm phần rực rỡ. Không dám. Trương tổng, mời vào bên trong. Được rồi, chúng tôi đến tham dự lễ khai trương, mới là vinh hạnh ba đời. Cô nương không cần khách sáo. Đa tạ Lưu tổng. Không cần khách sáo, cứ gọi tôi là anh là được. Dương lão, ngài cũng đến đây sao? Tôi thật sự rất vui. Cô là con gái nuôi của tôi, dù tình hay lý, tôi cũng phải đến giúp cô một tay, kẻo bị mấy kẻ không biết điều ức hiếp. Được nghĩa phụ quan tâm, tôi thật sự vô cùng cảm kích.
Còn có tôi nữa, chị dâu. Lần này tôi đại diện cho Thẩm gia đến tặng quà. Hắn là Thẩm Quyền. Đúng vậy, tôi đã từng gặp thoáng qua ở buổi tiệc rượu. Thế gia thứ hai, Thẩm gia. Sao có thể như vậy? Đồ không biết điều. Cút sang một bên. Đừng ép tôi ra tay trong ngày tốt đẹp như thế này. Vâng, Thẩm thiếu. Cung nghênh Long thiếu. Long thiếu, sao lại thế này? Trời ơi, tên tàn phế này. Quả nhiên đúng là Long thiếu gia. Tôi đã từng đối xử với Long thiếu gia như vậy. Chẳng trách Tô gia bị phong sát. Tiêu rồi. Long thiếu gia lại là người của Tô gia chúng ta. Lần này ai còn dám coi thường chúng ta nữa? Long thiếu gia Giá Lâm, những người không liên quan mau rời khỏi đây. Khoan đã, Long thiếu gia là con rể ta. Các người không thể đối xử với tôi như vậy. Ngươi. Long thiếu gia lại ở ngay bên cạnh tôi. Nghiên Nghiên, ta không chỉ là Long thiếu gia mà còn là chồng nàng. Điều này sẽ mãi mãi không thay đổi. Nhưng mà tại sao chàng lại lừa ta, còn giấu ta lâu như vậy? Nghiên Nghiên, nàng nghe ta giải thích. Ta đã từng nói với nàng chuyện này rồi. Nhưng nàng không những không vì thân phận của ta mà tiếp cận ta, ngược lại còn xa lánh ta. Nếu không thể ở bên nàng thì thân phận này cũng chẳng có ý nghĩa gì. Ta chỉ muốn sống một cuộc sống bình thường, chỉ là nhất thời không thể chấp nhận được. Lúc đó ta vẫn còn là một phế nhân, làm sao có thể xứng với Long thiếu gia? Nàng dịu dàng lương thiện, sao lại không xứng với Long thiếu gia? Dù ta là Long thiếu gia hay Tiêu Hằng, người vợ duy nhất trong lòng ta chính là nàng, Tô Nghiên. Nghiên Nghiên, nàng có đồng ý gả cho ta không? Để ta che chở cho nàng. Được, ta đồng ý. Trai tài gái sắc thật đấy. Nếu không phải các người gây chia rẽ, chèn ép Nghiên Nghiên và Tiêu Hằng, thì sao nó lại không nhận người cha ruột này chứ? Sao lại đổ lỗi cho chúng tôi? Lúc trước không phải con suối nó đi hầu hạ Long thiếu gia sao? Muốn trách thì trách cái tên khốn nạn Tiêu Hằng đó. Rõ ràng biết mình là Long thiếu gia mà không chịu tiết lộ thân phận. Đúng, độc ác nhất chính là tên phế nhân đó. Hắn còn nói yêu Tô Nghiên. Nếu đã yêu sâu đậm, sao không vì Tô Nghiên mà nâng đỡ Tô gia? Hai người các ngươi câm miệng cho ta. Phế nhân gì chứ? Tiêu Hằng gì chứ? Đó là Long thiếu gia. Đại danh của Long thiếu gia cũng là thứ mà hai người có tư cách nhắc đến sao? Lúc trước cũng không biết là lão già khốn nạn nào muốn đuổi Tiêu Hằng và Tô Nghiên ra khỏi Tô gia. Giờ thì hay rồi, cả đường lui cũng bị cắt đứt. Dù sao ta cũng là cha ruột của Nghiên Nghiên. Chút thể diện này nó cũng phải nể ta chứ. Chưa chắc đâu. Ông một tuần trước ở tòa Long giận, đánh bà cụ rồi đổ tội cho Tiêu Hằng. Họ vẫn chưa quên đâu. Cho dù Tô Nghiên có nhận ông là cha, Tiêu Hằng cũng chưa chắc nhận ông làm nhạc phụ. Câm miệng lại cho ta. Dù sao thì Long thiếu gia cũng là con rể ta. Có phần cho ngươi lên tiếng sao? Được thôi, có gan thì đi cầu xin Long thiếu gia đừng có qua lại với Triệu gia chúng ta nữa. Nói cứ như ai thèm dọn dẹp cái đống hỗn độn của các người vậy. Đừng cãi nhau nữa. Bây giờ điều quan trọng nhất là để Long thiếu giúp đỡ chúng ta. Nếu có thể cầu xin Tô Nghiên quay về. Với mức độ coi trọng cô ấy của Long thiếu, còn sợ Long thiếu không để ý đến chúng ta sao? Nói thì dễ lắm. Nhỏ đó cứng đầu cứng cổ. Dù bà già này có qua đời, nó cũng chưa chắc đã quay về. Bà nội nói đúng lắm. Nghiên Nghiên, bà nội con bệnh nặng lắm. Con mau về thăm bà đi. Hôm qua bà còn khỏe mà. Sao lại đột nhiên bệnh nặng được? Chẳng phải là do tên tàn phế? Không phải, là do Long thiếu. Hắn ta lại dám giấu chúng ta một bí mật lớn như vậy. Tôi suýt nữa thì ngất xỉu. Huống chi là bà nội con. Nghiên Nghiên, nếu không bà mất rồi con sẽ áy náy lắm. Con sẽ về ngay. Các người để lừa tôi về, thật sự là lời nói dối nào cũng dám nói ra. Đây đều là chủ ý của Tô Tú, không liên quan đến tôi. Chủ ý của tôi cũng là được các người đồng ý. Bây giờ không phải lúc nói chuyện này. Nghiên Nghiên, tuy bà nội không có bệnh, nhưng bà thật sự rất nhớ con. Nếu bà đã khỏe mạnh thì tôi yên tâm rồi. Công ty còn có việc, tôi về trước đây. Nghiên Nghiên, đừng đi. Nghiên Nghiên. Nghiên Nghiên, ta biết trong lòng con có uất ức,
ta sẽ xả giận cho con. Tô Tú, Triệu Đông Cường, quỳ xuống cho ta. Dựa vào cái gì? Cứ dựa vào việc Nghiên Nghiên là người phụ nữ của Long Thiếu, dựa vào việc các người có lỗi với nó. Các người đã làm biết bao nhiêu chuyện tổn thương nó. Quỳ xuống xin lỗi chẳng lẽ không nên sao? Không cần đâu, tôi sẽ không chấp nhận. Nghiên Nghiên, nếu bọn họ quỳ xuống cho con vẫn chưa đủ, ba cũng quỳ xuống cho con. Ba xin con hãy tha thứ cho tôi ra. Ba làm gì vậy? Làm gì có chuyện cha quỳ con gái. Chỉ cần con tha thứ cho ba dập đầu cho con cũng được. Nghiên Nghiên, nếu cháu vẫn chưa tha thứ, bà già này cũng quỳ xuống cho cháu. Ba đứng dậy đi. Bà nội, cháu tha thứ cho mọi người rồi. Thật sao? Quá tốt rồi. Tô Tú, Đông Cường, mau dọn một bàn rượu ngon, thức ăn ngon. Chúc mừng Tô gia chúng ta đã làm hòa. Nhanh lên. Ăn cơm thì không cần đâu, hôm nay còn rất mệt, con về nghỉ ngơi trước. Chồng, hay là anh cũng cùng tôi về đi. Họ đã thành tâm hối lỗi, chúng ta cũng không thể cứ làm ngơ. Nghiên Nghiên, em đúng là quá mềm lòng. Tô gia căn bản không phải thật lòng, nhưng tôi không thể trơ mắt nhìn ba và bà nội quỳ xuống cho tôi được. Tôi không làm được chuyện như vậy. Bọn họ chính là nắm chắc Nghiên Nghiên mềm lòng mới dùng chuyện này để uy hiếp cô ấy. Tôi biết lòng em thiện, nếu đã tha thứ rồi thì em cứ ở lại Tô gia trước đi. Nhớ bảo vệ bản thân, đừng để bọn họ bán đi. Em biết rồi, chồng. Nghiên Nghiên, nếu đã trở về rồi, sao Long thiếu gia còn chưa tới? Hắn bận việc. Bận việc gì chứ? Toàn là cớ. Hắn ta không xem ngươi là vật tiêu khiển đấy chứ? Lâu như vậy cũng không đến tìm ngươi, chắc là muốn thừa cơ đá ngươi rồi. Nói bậy bạ. Cho dù Long thiếu gia ở bên ngoài có bao nhiêu nữ nhân đi nữa thì Nghiên Nghiên chúng ta vẫn là chính cung hoàng hậu. Nghiên Nghiên, ngươi nhất định phải nịnh bợ Long thiếu gia cho tốt, tuyệt đối đừng chọc hắn tức giận. Làm nữ nhân phải biết điều một chút. Nghiên Nghiên, sau này ngươi phải hầu hạ Long thiếu gia cho tốt. Có người nói với ta, ngươi là điểm yếu của Tiêu Hằng. Chỉ cần ngươi bị thương, Tiêu Hằng nhất định sẽ đau lòng. Đừng, vậy ta phế ngươi đi, chẳng phải còn khiến hắn đau khổ hơn. Là phế Tiêu Hằng sao? Ngươi mà dám làm hại ta, Tiêu Hằng sẽ không tha cho ngươi đâu. Ta đã chẳng còn gì nữa, còn gì để mất nữa chứ? Ai đó? Điếc hay mù rồi hả? Dám ở gần nhà Long thiếu phu nhân mà làm ồn ào, không sợ ta lột da ngươi sao? Đại phu nói sao? Đại phu nói Tô Nghiên hai tay hai chân gãy vụn, tình trạng nghiêm trọng. Dù có dùng thuốc tốt nhất cũng chỉ có thể hồi phục 2-3 phần, cuối cùng vẫn sẽ để lại tàn tật. Không còn cách nào khác sao? Con hỏi rồi, cả đời này cô ta chắc chắn tàn phế, sau này ngay cả đũa cũng đừng hòng cầm nổi. Vậy phải làm sao bây giờ? Bà nội, cháu sẽ dưỡng tốt thân thể. Còn có Tiêu Hằng, hắn cũng sẽ chăm sóc cháu thật tốt. Ngươi nằm mơ giữa ban ngày hả? Trước kia, khi chưa tàn phế, hắn còn không muốn vì ngươi mà nâng đỡ Tô gia. Ngươi nghĩ mình thành tàn phế cụt tay cụt chân rồi, Long thiếu gia còn muốn ngươi sao? Tiêu Hằng, hắn sẽ không như vậy đâu. Ta biết ngươi không muốn thừa nhận sự thật này, nhưng sự thật chính là như vậy. Cái mạng thiện của ngươi không xứng làm thiếu phu nhân của Long thiếu. Bà nội, bà đừng thương tâm. Cho dù cô ta giống như trước trở thành tàn phế, lại là tàn hoa bại liễu, giày rách tất nát, ta cũng sẽ không ghét bỏ cô ta. Bà hãy về nghỉ ngơi cho khỏe. Ngươi lại muốn làm gì? Chỉ là thưởng thức cái bộ dạng tàn phế của ngươi thôi. Đúng rồi, ngươi có thể còn chưa biết, năm đó sở dĩ ngươi trở thành que đều là vì ta mỗi ngày bỏ thuốc cho ngươi. Bây giờ cuối cùng lại thấy ngươi trở thành một kẻ phế vật, trong lòng ta không biết vui sướng đến nhường nào. Tô gia có một con gái như ta là đủ rồi, còn ngươi vẫn là trở thành tàn phế, khiến ta yên tâm hơn một chút. Tô Nghiên bây giờ là hoàn toàn mất đi cơ hội rồi.
Long thiếu dù có thâm tình trọng nghĩa đến đâu, cũng không thể nào thích một kẻ tàn phế. Bà ơi, chúng ta còn phải tiếp tục quan tâm đến cô ta sao? Quan tâm gì nữa? Cho dù cô ta xuất viện, cũng sẽ bị Long thiếu bỏ rơi. Chúng ta trông có vẻ nhiều tiền lắm sao? Vậy vừa rồi, bà ở trước mặt Tô Nghiên lại thương cô ta như vậy. Tôi còn tưởng bà sẽ mềm lòng. Ta chỉ là tiếc cái địa vị thiếu phu nhân nhà họ Long thôi. Đi, chúng ta về nhà. Mấy người là người nhà của Tô Nghiên phải không? Đây là viện phí của cô ta, mấy người xuống dưới đóng đi. Chúng tôi không có quan hệ gì với cô ta, muốn tiền thì tìm cô ta đi. Tô Nghiên đã bị đuổi ra khỏi nhà từ lâu rồi. Đứa cháu gái lẳng lơ này, ai muốn thì lấy, dù sao tôi cũng không cần. Đúng, tên đó vừa đến liền đứt gân tay gân chân của cô ta. Nếu không phải Tô Nghiên đùa dẫn tình cảm của người ta thì có thể ra tay tàn độc như vậy sao? Chúng tôi không có quan hệ gì với cô ta, một đồng cũng sẽ không trả. Tô tiểu thư, đây là viện phí của cô. Hai người kia tự xưng không có quan hệ gì với cô. Cô mau đóng tiền đi, nếu không chúng tôi không thể sắp xếp phẫu thuật cho cô. Phiền anh đợi một chút, tôi không có gì trên người cả. Đợi chồng tôi đến, nhất định sẽ đóng tiền. Không có tiền đến bệnh viện tư làm gì? Cô tưởng đây là tổ chức từ thiện hả? Cả nhà họ đều không cần cô nữa. Đồ nghèo kiết xác này còn muốn ở phòng xịn. Cô xứng sao? Sớm nói không có tiền thì tôi đã không chữa cho cô rồi, để cô qua đời luôn. Y tá, đến đuổi cô ta ra ngoài cho tôi. Anh nói gì? Tôi nói không có tiền thì xuống mộ luôn đi, đừng có ăn xin ở bệnh viện. Câu này của tôi có nói sai sao? Bệnh viện có bác sĩ như anh, thật là nỗi nhục của giới y học. Bệnh viện cũng cần phải ăn cơm, chẳng lẽ chữa trị miễn phí cho cô ta sao? Anh là cha tôi hay mẹ tôi? Mơ tưởng hão huyền. Có tiền thì đóng tiền, không có tiền thì cút. Đừng mặt dày chiếm giường bệnh. Bọn bây thật vô liêm sỉ. Bệnh viện của tôi cũng cần phải kiếm tiền chứ. Được, người cứ đợi đấy, ta sẽ khiến người hối hận cả đời. Cóc ghẻ mà đòi thắng trời. Người tưởng ngươi là Long thiếu sao? Những lời lẽ ngông cuồng đó cũng có thể thành sự thật sao? Thằng ngu thích làm màu, cứ đợi mà bị sét đánh đi. Chuyện gì thế này? Lý bí thư, tên này chiếm giường bệnh mà không chịu trả tiền. Tôi đã cho người đuổi hắn ta ra ngoài rồi. Ai cho phép ngươi đuổi hắn ta ra ngoài? Long thiếu phu nhân muốn ở bao lâu thì ở, cứ ở bao lâu tùy thích, dù cho ở đến khi trời tàn đất nát. Đâu đến lượt ngươi lên tiếng. Quả nhiên là Long thiếu. Lý bí thư, tôi... Vị y sinh này còn để bệnh nhân nghèo mất mạng vì bệnh sao? Ngươi nghe xem đây là lời người nói sao? Nếu lúc trước tôi cũng nghĩ như vậy, ai sẽ đi cứu Dương lão? Dạ, Dương lão lúc trước sáng lập bệnh viện này cũng là vì mục đích từ thiện. Loại người như thế này thật sự là đã sỉ nhục tấm lòng hảo tâm của Dương lão. Ngươi bị sa thải rồi, mau thu dọn đồ đạc của ngươi đi, cút khỏi bệnh viện này cho ta. Đừng mà, Lý bí thư, xin hãy cho tôi thêm một cơ hội. Long thiếu, xin ngài hãy tha cho tôi cũng chỉ là lỡ lời thôi mà. Xin lỗi Nghiên Nghiên, tất cả là tại tôi mà em mới bị thương, đều tại tôi không bảo vệ em tốt. Tiêu Hằng, chàng đừng tự trách mình, chuyện này không liên quan đến chàng, là lỗi của tên điên Lưu Thành Bân kia. Dù không có chàng, hắn ta cũng là một tên khốn nạn trời, không dung đất không tha. Đúng vậy, tự hắn ta hủy hoại chính mình, không thể trách ai khác được. Kẻ chủ mưu không phải Lưu Thành Bân, mà là một kẻ bí ẩn nào đó xúi giục Lưu Thành Bân làm hại Nghiên Nghiên. Nghiên Nghiên, em hãy ngủ một giấc đi, đợi em tỉnh dậy tôi sẽ chữa bệnh cho em, giống như lần trước, được không? Có chàng thật tốt, phu quân. Hổ Uy, lập tức tìm Lưu Thành Bân, đưa hắn ta đến biệt thự của ta. Nói, ai sai khiến ngươi làm hại Nghiên Nghiên? Bệnh suy thận của ngươi đã đến giai đoạn cuối rồi, không cần thiết phải phẫu thuật nữa. Tôi chỉ có thể giúp ngươi giảm đau bằng phương pháp vật lý. Ngươi chỉ còn sống được 1 tháng nữa thôi, ngươi còn tâm nguyện gì chưa hoàn thành? Tôi muốn Tiêu Hằng xuống địa ngục. Tiêu Hằng được bảo vệ nghiêm ngặt vô số lớp, muốn hại hắn ta còn khó hơn lên trời. Đối phó với nữ nhân của hắn ta lại dễ như trở bàn tay. Thì ra ngươi đã biết chuyện của chủ nhân từ lâu rồi. Chủ nhân cứu mạng ta, ta tuyệt đối sẽ không phản bội bà ấy. Những gì bà ấy nói quả nhiên không sai, chỉ có khiến người đau khổ, ta mới có thể không hối tiếc. Tiêu Hằng, bây giờ ngươi cuối cùng cũng có thể hiểu được cảm giác của ta rồi chứ?
Người thật láo xược. Long thiếu, xin cho thuộc hạ lấy mạng hắn ta. Dừng tay. Lấy mạng hắn ta thì quá tiện cho hắn rồi. Ném hắn ta ra ngoài cho cờ họ ăn. Vâng. Còn nữa, điều tra Lưu Thành Bân đã gặp những ai. Nhất định phải tìm ra kẻ chủ mưu đứng sau hắn. Tuân lệnh, Long thiếu. Nghiên nghiên, sau khi ta trị liệu cho nàng, nàng nhất định sẽ khỏi. Phu quân, thiếp tin chàng. Đây là độc thủ huyết mạch của Long Giận gia tộc, có thể cải tử hoàn sinh, bạch cốt sinh cơ. Nghiên nghiên, nàng sẽ không sao đâu. Phu quân, gặp được chàng là hạnh phúc lớn nhất của thiếp. Chàng chính là sao may mắn của thiếp. Nhưng nếu không gặp ta, nàng cũng sẽ không gặp phải nhiều chuyện như vậy. Ta sau này nhất định sẽ đối xử tốt với nàng. Không, dù không có chàng, thiếp cũng sẽ không hạnh phúc. Chàng có biết không, thì ra năm đó ta bị liệt hai chân là do Tô Tú hạ độc. Ta đoán được rồi. Tô gia mặc kệ Tô Tú hại nàng không quản, bây giờ lại thấy tử không cứu, thật sự là mất hết nhân tính. Ta đã hoàn toàn thất vọng về Tô gia. Tiêu Hằng, nếu ta muốn báo thù cho ta, trả thù tất cả những kẻ đã từng làm hại ta, có phải là quá máu lạnh không? Không. Nàng đã chịu nhiều uất ức như vậy, nàng nhịn được thì ta cũng không nhịn được. Ta chỉ sợ nàng bị tổn thương trong lòng mới nhịn Tô gia nhiều năm như vậy. Tiêu Hằng, vậy ta nhờ chàng dọn dẹp đám người Tô gia cặn bã. Ta muốn vì bản thân mình trong quá khứ mà báo thù rửa hận. Ta đợi câu này của nàng đấy. Hổ uy, ta muốn từ nay về sau trên đời này không còn Tô gia nữa. Ta hiểu rồi, Long thiếu. Truyền lệnh Long môn, từ nay về sau trên đời này không còn Tô gia nữa. Sao lại thế này? Lũ vong ân bội nghĩa này, bọn họ đều là bạn cũ hợp tác nhiều năm với Tô gia mà. Cổ phiếu rớt giá sàn. Đây là có người muốn Tô gia chúng ta tiêu đời. Công ty ở trong tay các người. Các người làm ăn kiểu gì vậy? Không phải là muốn ôm tiền bỏ trốn đấy chứ? Bà nội nói vậy là có ý gì? Chúng ta họ Tô, chẳng lẽ lại hại người nhà mình sao? Đừng cãi nhau nữa, hãy nghĩ cách lấp đầy những lỗ hổng này đi. Đông Cường gọi điện đến rồi, hắn ta nhất định có cách. Đông Cường, cậu đến giúp chúng tôi sao? Giúp cái đầu nhà mày. Các người chọc giận Long thiếu kiểu gì vậy? Bây giờ Long thiếu hạ lệnh phòng sát Tô gia, liên lụy đến Triệu gia chúng tôi cũng tổn thất nặng nề. Tô Tú, con tiện nhân này, tao cảnh cáo mày, lần này Triệu gia cũng không chịu nổi đâu. Tao sẽ bắt mày bán thân trả nợ. Long thiếu. Là Long thiếu. Bà nội, bà nội. Mẹ, sao Long thiếu lại đột nhiên động đến Tô gia? Rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Bà nội. Náo nhiệt thật đấy. Trương Cường, sao anh vào được đây? Tô gia đã bị ta bao vây, ta tất nhiên muốn vào thế nào thì vào. Còn không mau lôi bọn họ ra ngoài. Thật xúi quẩy. Nếu ta biết trước Tô gia có người qua đời, ta nhất định mua pháo ăn mừng. Ngươi quá đáng. Ta lấy mạng ngươi. Bà nội ta bị Lưu Thành Bân đánh gãy tay chân ở ngoài, mà các ngươi lại không chịu mở cửa. Không ngờ mình lại có kết cục như thế này. Đó là bà ta đáng đời. Là bà ta chọc giận Lưu Thành Bân. Là nữ nhân ti tiện đó đáng đời. Bà nội ta là thứ hạ tiện như ngươi có thể mắng chửi. Chính là Tô Tú, con người lòng dạ hiểm độc, đã đầu độc khiến bà nội ta tàn phế nhiều năm. Bây giờ lại hại bà ta bị đánh gãy tay chân. Ta bây giờ chỉ cần bà ta trả lại một đôi chân. Ngươi đánh gãy chân bà ta sẽ tha cho ngươi một mạng. Nếu không, cả hai người đều phải mất mạng, đánh hay không đánh. Đừng, nhị thúc. Cháu không muốn trở thành tàn phế. Cho dù tôi hủy hoại chân bà ta thì đã sao? Là Tung Nghiên đáng đời. Tôi còn muốn gả cho Đông Cường. Tôi mới là người thừa kế của Tô gia. Tiểu Tú,
Thật xin lỗi. Tôi cũng muốn sống. Bây giờ có thể tha cho tôi rồi chứ? Ta có thể tha cho ngươi, nhưng không biết cảnh sát có muốn tha cho ngươi hay không. Tội cố ý gây thương tích, không 10 năm, 8 năm thì không ra được đâu. Tôi không muốn ngồi tù. Con gái tôi là Long thiếu phu nhân. Ông nội, lão già Tô gia kia qua đời rồi. Con trai bà ta vào tù rồi. Cháu gái bà ta cũng tàn phế rồi. Chúc mừng bà nội, đại thù được báo. Làm tốt lắm. Nhưng mà những chuyện này không cần nói với Nhiên Nhiên, đỡ cho cô ấy phiền lòng. Vâng. Long thiếu, Giang lão vừa mới qua đời, quả nhiên không qua khỏi nửa tháng. Nếu lúc trước Giang Uy không ngăn cản tôi hút độc tố cho Giang lão, có lẽ ông ấy đã thoát khỏi kiếp nạn này. Long nữ và Dương lão đã đến Giang gia phúng viếng. Long thiếu có muốn đi không? Giang Uy này gian xảo, hắn nhất định sẽ tính chuyện này lên đầu tôi. Không cần để ý. Ngươi không cần an ủi ta nữa. Nếu không phải tên Lăng Băm Tiêu Hằng kia hại ông nội ta, ông ấy cũng sẽ không mất sớm như vậy. Sao có thể trách người ta được? Người bất quá là vì hắn là Long thiếu mới nói giúp hắn. Hôm nay nếu hắn dám đến, ta nhất định khiến hắn có đến mà không có về. Long nữ đến. Những gì Giang thiếu vừa nói ta đều nghe thấy. Long nữ cũng muốn bênh vực Long thiếu. Ta thấy Giang thiếu nói đúng. Chính vì Tiêu Hằng tay nghề kém cỏi nên Giang lão mới qua đời. Ngươi là cháu trai của Giang lão, bênh vực ông ấy cũng là lẽ thường tình. Trước khi ông nội qua đời có nhắc đến cô. Đại hồng bào của cô rất ngon. Cô đúng là người chính nghĩa hiếm gặp. Long Đình ta làm việc từ trước đến nay đều xử lý công việc chứ không nhắm vào người. Nếu anh muốn cùng hắn so tài cao thấp, ta sẽ phái tất cả Long Dận vệ tận lực ủng hộ. Có lời này của cô, ta nhất định sẽ không bỏ qua Tiêu Hằng. Long thiếu hại gia chủ Giang gia ta. Giang gia cùng hắn thế bất lưỡng lập. Giang Uy ta với danh nghĩa tân nhiệm gia chủ hạ lệnh giang hồ sinh tử lệnh, cùng Long thiếu Tiêu Hằng quyết nhất tử chiến, vì gia ta báo thù. Báo thù, báo thù. Giang Uy lần này hạ giang hồ sinh tử lệnh, có thể nói là lành ít dữ nhiều. Hắn là võ cảnh bát phẩm, hổ uy đối đầu cũng khó rút lui. Long thiếu, xin hãy suy nghĩ kỹ. Cho dù Long thiếu muốn đi, cũng nhất định phải mang theo Long Dận vệ, để phòng bất chắc. Giang Uy trong lòng có hiểu lầm này. Hắn và ta tất có một trận chiến. Các ngươi không cần phải nói nữa, ta đã quyết định rồi. Chuyện này đừng nói với Nhiên Nhiên, đợi ta khải hoàn rồi hãy nói. Nếu Long thiếu đã quyết định, chúng ta sẽ không khuyên nữa. Xin mời ngài cạn chén này. Chúc huynh trưởng kỳ khai đắc thắng. Cảm ơn muội muội. Nguyện Long thiếu thành công, đánh bại kẻ địch. Mù mắt rồi sao? Không thấy bên này có người sao? Đây chẳng phải là đồ bỏ Tô Nghiên bị Tiêu Hằng đá sao? Cô đến bệnh viện làm gì? Đi phá thai hả? Cô đang nói bậy bạ gì vậy? Ngô Hiểu Mạn, cô mới là đến bệnh viện xem bệnh bẩn thỉu đấy. Tô Nghiên, cô sẽ không phải vẫn chưa biết sự thật chứ? Thật là đáng thương. Nếu cô quỳ xuống cầu xin ta, ta sẽ nói cho cô biết cô bị đá như thế nào. Nếu không phải Tiêu Hằng đá cô, hắn làm sao để cô đến bệnh viện dưỡng thương? Trước đây, cô không phải vẫn luôn ở biệt thự của Tiêu Hằng sao? Sao cô biết? Đương nhiên là chồng ta, Long thiếu, nói cho ta biết rồi. Ta đã nói hắn đá cô rồi. Cô vậy mà vẫn không tin. Thật là ngu như heo. Nhiên Nhiên, ta có việc rất quan trọng phải làm, có thể không lo được cho em. Em hãy đến bệnh viện dưỡng thương, được không? Ta sẽ để Long Dận vệ bảo vệ em. Nếu lời Ngô Hiểu Mạn nói không phải sự thật, tại sao Tiêu Hằng lại ấp úng?
Chúng ta bây giờ đã làm hòa rồi. Cái mụ đàn bà xấu xí bị quét ra khỏi cửa cũng nên biết thân biết phận. Lần sau gặp lại, ta sẽ bảo Long Thiếu tự tay tát vào mặt cô. Tôi không tin. Có muốn ta dẫn cô đi gặp hắn không? Chúng ta sẽ đối chất trực tiếp. Cô, đồ nhát gan không có lá gan này. Hèn chi ở Tô gia bị chèn ép nhiều năm như vậy, dám theo ta ra ngoài không? Đi thì đi, có gì không dám. Đi. Đồ ngu, nếu ta thật sự đã làm lành với Tiêu Hằng thì còn đến lượt ta đích thân đưa ngươi đi sao? Long nữ, ta đã làm theo lời cô dặn, đem Tô Nghiên con ngốc này đến cho cô rồi. Số tiền cô hứa cho tôi đâu? Vậy chuyện này ngoài ngươi ra còn ai biết nữa? Cô yên tâm, miệng tôi rất kín. Tôi đến bệnh viện là để chữa bệnh. Bệnh của tôi sợ nhất là để người khác biết. Làm sao tôi có thể đi rêu rao khắp nơi được? Vậy trên đường đi có bị ai phát hiện không? Long Giận Vệ đã bị Tô Nghiên con ngốc đó tự điều đi rồi, căn bản không cần ta ra tay. Tốt lắm, lại đây, ta thưởng cho ngươi. Đã nói 50 vạn, một xu cũng không được thiếu. Đi tìm Diêm Vương, đòi đi. Giang Uy, ta đã sớm nói với ngươi rồi, nếu không hút ra độc tố, Giang lão sống không quá nửa tháng. Là do ngươi cố chấp. Nói nhảm ít thôi, động thủ đi. Ngươi, Giang Uy, ngươi lại chơi khăm, hỗn xược. Ta chưa bao giờ dùng những thủ đoạn bẩn thỉu này. Tiêu Hằng, ngươi muốn cứu Tô Nghiên thì theo ta. Nghiên Nghiên, Long Giận Vệ và Giang gia tất cả lui xuống. Long Đình, ngươi làm gì vậy? Nghe cô ấy. Dạ. Long thiếu, ngươi ẩn giấu cũng sâu đấy. Nếu không phải tận mắt chứng kiến, ta cũng không biết ngươi là võ cảnh cửu phẩm. Ngươi chẳng phải cũng ẩn giấu rất sâu sao? Ngươi lại dám bắt cóc Nghiên Nghiên. Ngươi, kẻ phản bội Long Giận tộc. Câm miệng. Ta từ nhỏ lớn lên ở Long Giận tộc, tình cảm của ta với tộc nhân không thua kém gì ngươi. Ta không quan tâm tình cảm của ngươi sâu đậm hay không. Tóm lại, thả Nghiên Nghiên ra, nếu không ta lấy mạng ngươi. Ai mất mạng còn chưa chắc đâu. Ngươi mau kết liễu bản thân, nếu không ta lấy mạng cô ta. Vì vậy, bấy lâu nay đều là ngươi muốn lấy mạng ta. Không ngờ tới chứ gì, đồ ngu. Còn thật sự tưởng rượu tiễn đưa ta cho ngươi uống là tốt hả? Thật ra ta đã sớm hạ độc rồi. Bây giờ ngươi hẳn là toàn thân vô lực, một chút sức cũng không dùng được chứ gì. Thì ra tất cả đều là kế hoạch của ngươi. Vậy người làm hại Nghiên Nghiên cũng là do ngươi phái đến. Là ta dạy hắn cách trả thù. Cô ta đến bây giờ vẫn chưa biết bí mật của độc thủ. Xem ra phụ thân cũng chưa chắc đã thật sự tin. Cái gọi là dưỡng nữ đã lựa chọn xong chưa? Nhanh chóng kết liễu bản thân đi, nếu không ta sẽ lấy mạng nàng ta. Nhưng trước khi qua đời, ta muốn biết một việc cuối cùng. Tại sao ngươi lại làm như vậy? Đây chính là tình cảm của ngươi đối với Long Giận tộc sao? Ngươi hiểu cái gì? Ta vốn là cốt nhục của phụ tôn. Nếu không phải bởi vì mẫu thân ta thân phận thấp kém, không thể công bố ra ngoài, so với tên phế vật như ngươi, ta mới là người của Long Giận tộc, ứng cử viên tốt nhất cho Long Tôn đời tiếp theo. Chỉ cần ngươi qua đời, ta có thể nắm giữ toàn bộ quyền lực, sẽ không còn ai cản đường ta nữa. Long thiếu, muội muội đến tiễn huynh lên đường.
Giang Uy, không ngờ đến thời khắc cuối cùng ngươi lại phản bội ta. Chỉ tiếc là trên đời này không còn Long thiếu nữa, chỉ có Long nữ Long Đình ta. Năm đó gia gia của ngươi không chịu hợp tác với ta, cũng mất mạng dưới tay ta. Hôm nay chính là ngày tử của ngươi. Vậy sao? Nhưng bổn thiếu vẫn còn sống. Chuyện này là sao? Ta rõ ràng tận mắt nhìn thấy ngươi kết liễu bản thân, sao ngươi vẫn chưa qua đời? Bởi vì ta đã sớm có chuẩn bị. Ngươi dám phản bội ta, nếu không thì làm sao ta báo thù cho gia gia? Long Đình, ngươi có dãy dựa cũng vô dụng. Giang Uy đã sớm biết chuyện ngươi hạ độc Giang lão gia. Gia Gia lúc còn sống rất thích uống đại hồng bào mà Long Đình tặng. Không ngờ nàng ta lại hạ độc vào trong đó. Chúng ta bây giờ sẽ đi vạch trần nàng ta. Số hồng trà đó không thể làm bằng chứng được. Nói ra người khác cũng sẽ không tin đâu. Vậy phải làm sao? Gia Gia của ta chẳng phải mất oan sao? Trừ phi khiến Long Đình tự mình thừa nhận nàng ta đã sát hại người. Như vậy nàng ta sẽ không thể chối cãi được. Tiêu Hằng, ngươi lại không uống chén rượu độc của ta. Đương nhiên, thì ra từ đầu đến cuối đều là một cái bẫy. Các ngươi liên thủ lại lừa ta, là người tự đào mồ chôn mình. Hôm nay chính là ngày tử của ngươi. Mơ đi. Ngươi tưởng ta chỉ có mỗi chiêu này thôi sao? Long Giận Vệ trong tay ngươi chỉ là do Long Tôn phân phó. Phần lớn vệ sĩ của Long Giận tộc đều nằm trong tay ta. Thề luôn trung thành với Long nữ. Sắp tử đến nơi mà vẫn không biết hối cải. Long Đình, ngươi chắc chắn binh quyền nằm trong tay ngươi, chứ không phải trong tay Long Tôn sao? Tất cả những gì các ngươi vừa nói đều đã được ta ghi âm lại. Giờ đoạn phim đã được gửi đến tay Long Tôn. Hãy nhận lấy cái tử đi. Quyền lực của ngươi là do Long Tôn ban cho. Long Tôn tất nhiên cũng có quyền thu hồi. Ta là người kế thừa được Long Tôn, dày công bồi dưỡng, bọn chúng không thể xử lý ta. Long Giận Vệ nghe lệnh, tuân lệnh Long Tôn. Bắt giữ phản đồ Long Đình, xử tại chỗ. Long Đình ta cho dù có mất mạng cũng sẽ không mất mạng dưới tay Tiêu Hằng ngươi. Xin lỗi Tiêu Hằng, tất cả là tại ta. Nếu ta tin tưởng chàng thì đã không bị Long Đình bắt được. Không phải lỗi của nàng, dù không có nàng cũng nằm trong kế hoạch của ta. Chàng không giận sao? Ta chưa bao giờ giận vợ. Bây giờ không, sau này cũng không. Chúc mừng Long thiếu. Sau này Dương Mỗ sẽ gọi ngài là Long Tôn. Dù ta là Long Tôn thì ngài vẫn là nghĩa phụ của Nghiên Nghiên. Theo quy củ, ta cũng phải gọi ngài một tiếng nghĩa phụ. Không dám nhận. Dương gia là dòng họ nhỏ nhất trong tam đại thế gia, không thể giúp sức Long thiếu lúc trừ khử phản đồ. Không dám nhận xưng hô này. Giang Uy tuy ra sức rất nhiều, nhưng trước đây có chút hiểu lầm. Không biết Long thiếu có bằng lòng cho gia chủ Giang gia một cơ hội không? Giang gia lập công lớn, tất nhiên phải cho anh ấy cơ hội. Đa tạ Long thiếu. Giang Uy nguyện dẫn toàn bộ người nhà họ Giang quy thuận Long Giận. Thật xinh đẹp. Chắc chắn rồi, đây chính là mẹ nuôi của ta. Khi nào thì ngươi nhận mẹ nuôi? Sao ta không biết? Nghiên Nghiên hôm nay còn xinh đẹp hơn bất cứ lúc nào ta từng thấy. Vậy có người xinh đẹp hơn chị dâu không? Tất nhiên là Nghiên Nghiên của ngày mai rồi. Vâng mệnh Long Tôn, truyền ngôi vị cho con trai độc nhất Long thiếu. Hôm nay làm lễ đăng quang. Bái kiến Long Tôn. Long mẫu miễn lễ. Tạ Long Tôn, ta có việc quan trọng muốn tuyên bố. Từ hôm nay ta đã đem toàn bộ tài sản đứng tên mình quyên góp cho các tổ chức từ thiện. Từ hôm nay truyền thuyết về Long Giận gia tộc sẽ biến mất khỏi giang hồ. Tại sao vậy? Chị dâu, chuyện này chị có biết không? Là ta đề nghị chàng ấy làm vậy. Tiêu Hằng ta cả đời này không cầu gì khác, chỉ muốn làm một người đàn ông bình thường, sống một cuộc sống bình dị. Nghiên Nghiên, chúng ta đi thôi. Cung tiễn Long Tôn, Long mẫu.